Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá. Tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Trong tập trước, bằng chiến thuật thông minh và nhạy bén của mình, Đức Giang đã chiến thắng mắt thần Tuấn Phi ở thử thách mê trận cánh quạt một cách ngoạn mục. Sự trở lại đầy bất ngờ của Việt Hoàng cũng đã mang đến sự phấn khích cho ban giám khảo lẫn fan hâm mộ của chương trình. Khép lại siêu trí tuệ mùa 2, kịch tính chắc chắn vẫn sẽ còn tiếp diễn. Với lời tuyên chiến đầy thách thức. Theo như lời giới thiệu của MC Trấn Thành, Huy Hoàng và Việt Hoàng cộng lại thì mới bằng Di Bách. Em đã chiến thắng anh Di Bách, vậy nên cũng muốn thử với anh Huy Hoàng một lần xem sao. Đây là một trận đấu định mệnh. Hiệp nên cẩn trọng, Huy Hoàng là số 1. Em đứng ngay đây là đại diện của toán học thì em không cho phép bản thân mình thất bại. Phần thi này đó là phần toán học logic siêu tung hoành kết hợp với mã đi tuần để ra mã tung hoành. Wow. Chúng ta cùng xem đáp án của bạn. Trời ơi. Thôi vì sự lơ đễnh của bản thân em thì em cũng hơi tiếc thiệt. Tại vì em muốn chơi một trận thật hay với anh Huy Hoàng nhưng mà cảm thấy là nay không phải là ngày của em. Cục diện liệu có được thay đổi vào phút cuối? Người chiến thắng sẽ có cơ hội nhận được các giải thưởng đến từ hai nhà tài trợ chính. Giải thưởng đặc biệt 150 triệu đồng đến từ nhà tài trợ chính Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền trao tặng các giải thưởng với tổng giá trị 800 triệu đồng hiện kim cùng bộ sản phẩm ba miền, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Và ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng chào đón MC Trấn Thành. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình do V-Channel thực hiện được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel. Chương trình cũng được phát song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Chúng tôi xin được cảm ơn hai nhà tài trợ chính đã đồng hành cùng với chương trình. Đó là Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và Mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Ngày hôm nay trở lại với chương trình, thưa quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ 4 vị giám khảo của chương trình tuần trước. Xin giới thiệu giám khảo khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam, giám khảo thường trực nhà báo Lại Văn Sâm, giám khảo khách mời Dương Anh Vũ và giám khảo khách mời Just Starting. Quý vị và các bạn thân mến, tuần trước chúng ta đang có một trận đấu nghẹt thở giữa ba đối thủ của cả mùa 1 và mùa 2. Họ đang gặp nhau tại trận Bạch Mã Đồ và Việt Hoàng là người đã chiến thắng. Hai bạn còn lại vẫn đang loay hoay để tìm cách làm sao để có được một người thật xứng đáng để bước vào vòng 2 tái đấu với Việt Hoàng. Đó là vấn đề nan giải của cả ban giám khảo lẫn các thí sinh. Và chuyện gì đã xảy ra ở tuần trước, mời quý vị cùng xem lại. Ở tuần trước, Thục Nữ, Nhật Thịnh và Việt Hoàng đã có một màn tranh đấu căng thẳng trong thử thách Bạch Mã Đồ. Với tài năng và kinh nghiệm tham chiến ở mùa 1, Việt Hoàng đã xuất sắc đưa ra đáp án hoàn toàn thuyết phục và giành được tấm vé để bước tiếp trận 2. Thế nhưng, tình huống phạm luật đã xảy ra với cả Nhật Thịnh và Thục Nữ. Kết quả này đã khiến ban giám khảo rất hoang mang và khó khăn để quyết định ai vào trận tiếp theo. Diễn biến câu chuyện sẽ như thế nào? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Đó là tất cả những gì đã xảy ra tuần trước. Và ngay bây giờ mời quý vị cùng gặp lại ba đấu thủ của chúng ta, thưa quý vị. Thục Nữ, Nhật Thịnh và Việt Hoàng. Thưa anh Nam, là giám khảo khoa học của chương trình, thì với cái vấn đề mà nan giải mà chúng ta đang gặp ở tuần trước thì trong tuần này chúng ta đã có cách giải quyết chưa ạ? Chúng tôi cũng đã có cái sự trao đổi với nhau, cũng đã cử ra một đại diện là anh Dương Anh Vũ sẽ đưa ra những cái đề phụ. Ở đây là sẽ có 5 từ khóa và mỗi một từ khóa sẽ được suy luận tạo ra bởi 3 gợi ý tạo nên một từ khóa.
Và hai bạn Thục Nữ và Nhật Thịnh sẽ cùng phải thi đấu với nhau để giành quyền trả lời trước. Và người nào mà sẽ đạt được đến số 3 ở trong 5 từ khóa này sẽ là cái người mà tiếp tục vào vòng trong để tái đấu với Việt Hoàng. Thật là may mắn khi mà ban giám khảo đưa ra quyết định là sẽ có một hiệp phụ giữa mình và Nhật Thịnh. Mình sẽ coi đây là cơ hội cuối cùng của mình để siêu tuệ và mình sẽ nắm bắt lấy cơ hội này. Một đề xuất tuyệt vời thưa quý vị. Đây là một cái thử thách, vừa thử thách luôn cả cái người ra đề và cả thí sinh. Anh Sâm nghĩ thế nào về cái cách ra đề này ạ? Tôi nghĩ đây là cái cách hợp lý nhất và chúng tôi cũng đã thống nhất trao toàn bộ cái quyền đó cho anh Dương Anh Vũ. Chỉ có một điều là Dương Anh Vũ là người duy nhất ở trong số giám khảo đấy biết được cái đề đấy là đề gì. Còn cái đề đấy có lộ hay không là anh Vũ chịu một mình. Anh Vũ ơi, anh có cái giới hạn gì trong cách ra đề không? Chứ bây giờ kiến thức là bao la thì làm sao để mà mình có cái giới hạn cho các bạn nó rào trong cái khu vực nào ạ? Sẽ không rào, sẽ không giới hạn. Bởi vì đề này á, nó là bách khoa cho nên nó sẽ không giới hạn ở bất cứ lĩnh vực và chuyên ngành nào. Đương nhiên là sẽ rải đều và sẽ chọn ngẫu nhiên thôi. Thì chúng ta sẽ chơi thế này. Các bạn phải nghe xong 3 gợi ý rồi các bạn mới quyết định được bấm. Không được chơi cái kiểu là chỉ một gợi ý rồi bấm. Lý do này, các bạn sẽ bấm lụi. Và thực sự nó không thuyết phục bởi vì chỉ một gợi ý nó không thể nào mà cho ra một từ khó được. Điều đó là chắc chắn. Cách ra đề của giám khảo Dương Anh Vũ rất hay vì đánh giá được khả năng liên kết dữ liệu để tạo ra những từ khóa. Đây sẽ khảo cứu được năng lực về truy xuất thông tin và liên kết các thông tin. Thế nhưng mà anh Vũ sẽ phải đưa ra một cái giới hạn là cái từ khóa mà anh định đưa ấy, giới hạn trong vòng bao nhiêu từ. Tại vì cái gợi ý đấy cũng giống như là lần trước mà các bạn thi ấy, nó có thể có rất nhiều biến thể. Có thể là nhà báo lại Văn Sâm hay là MC lại Văn Sâm. Anh phải đưa ra được cái giới hạn cho các bạn biết. Trước khi anh đưa ra gợi ý để dẫn đến từ khóa thì anh phải khóa cho người ta biết là cái từ đó bao nhiêu từ. Dạ ok anh. Các bạn đồng ý cái cách chơi này không ạ? Đồng ý bắt tay cái giao hữu. Dạ vâng. Việt Hoàng em cũng chơi nhá. Nếu trong trường hợp hai bạn không đưa ra đáp án thì em cũng biết đâu, đúng không? Thôi em nghĩ là em sẽ bị tụt huyết áp. Bé này nó khôn lắm. Nó không có cho người ta thấy được cái nhược điểm của nó đâu, nhưng mà rất là thông minh. Nó là cổ động viên của Liverpool, mà cổ động viên của Liverpool ai cũng thông minh hết. Dạ vâng. Mời tổ đạo cụ cho 2 cái đồng hồ. Thưa quý vị, đấu 15 dữ liệu có nghĩa là có 5 cái từ khóa được đưa ra. Và trong 3 giây sau khi bấm chuông mà không trả lời được thì điểm cũng thuộc về người còn lại. Bạn nào được 3 điểm trước coi như chiến thắng. Và từ khóa đầu tiên với 3 dữ liệu đầu tiên, mời anh Dương Anh Vũ. Gợi ý đầu tiên 150 triệu km. Đối với gợi ý đầu tiên thì đã làm mình khá là bối rối vì mình không suy ra được bất kỳ một từ khóa nào từ dự gợi ý đó. Gợi ý thứ hai Copernic. Gợi ý thứ ba vàng hỏa thiêu. Sau khi nghe giám khảo Dương Anh Vũ thì mình nghĩ ngay đến cái từ khóa là Mời Thục Nữ. Bước vào vòng thi phụ này thì tôi nghĩ là Thục Nữ sẽ có phần lợi thế hơn. Đơn giản là rõ ràng là Thục Nữ thể hiện một cái khả năng trí nhớ bách khoa và rất nhạy bén với các từ khóa từ vòng 1. Đáp án của em là Thuyết Nhật Tâm. Thuyết Nhật Tâm. Mời anh Dương Anh Vũ xác nhận. Chính xác. Dạ mang. Thục Nữ hiểu như thế nào về 3 cái gợi ý vừa rồi? Dạ thưa anh, thì ngày xưa thì mọi người vẫn quan điểm là trái đất là trung tâm của vũ trụ, mặt trời và tất cả thiên thể đều phải quay xung quanh trái đất. Nhưng mà Copernic đã bác bỏ cái luận điểm đó và ông cho rằng mặt trời mới là trung tâm của tất cả. Lúc đấy thì bên giáo hoàng ấy không chấp nhận cái luận điểm này và đưa Copernic lên giàn thiêu. Còn 150 triệu km là khoảng cách từ trái đất đến mặt trời. Thưa quý vị, như vậy là 1-0 cho Thục Nữ thưa quý vị. Và đây là từ khóa thứ hai. Mời anh Dương Anh Vũ. Từ khóa thứ hai gồm có 3 từ. Gợi ý đầu tiên 1, 4, 2, 8. Gợi ý thứ hai 1, 5, 2, 7. Gợi ý thứ ba Mạc, Đăng, Dung. Hết. Mời Nhật Thịnh. Nhật Thịnh, đối với tôi em ấy vẫn là một ẩn số. Và đối với khán giả ngồi xem, em ấy càng là ẩn số hơn nữa. Câu trả lời của em là Lê Trung Hưng. từ khóa thứ hai thì gợi ý cái mình mong muốn nhất sẽ là Mạc Đăng Dung, bởi vì mình lại không hề liên kết được với cái từ khóa này với nhà Lê Sơ, cho nên là mình đã không nhấn chuông cho người trả, bởi vì mình còn khá phân vân. Mời anh Dương Anh Vũ xác nhận.
Không chính xác. Mình đã vô tình nhớ nhầm mốc dữ kiện thời gian khiến cho mình sai lầm trong đáp án lần này. Điểm đã thuộc về thục nữ 2-0 thưa quý vị. Em hiểu như thế nào mà em đưa ra đáp án vừa rồi? Chắc em đã nhớ nhầm về cái thời gian lịch sử rồi. Đáp án đúng chính là nhà Lê Sơ. Nhà Lê Sơ bắt đầu từ năm 1428 và kết thúc vào năm 1527. Mạc Đăng Dung chính là người cướp ngôi nhà Lê Sơ để lập ra nhà Mạc. Thì nhà Lê Trung Hưng là mới bắt đầu thành lập. Có nhớ không? Có nhớ không? Em nhớ nhầm cái thời kỳ sau đó. Thưa quý vị, 2-0 cho thục nữ. Khi Thịnh trả lời sai ở cái từ khóa này và điểm thuộc về mình thì mình càng có thêm hy vọng là mình sẽ là người tiếp theo bước vào vòng trong. Đề thứ 3. Từ khóa thứ 3 có 3 từ. Gợi ý thứ nhất Gibraltar, gợi ý thứ hai Syria, gợi ý thứ 3 kín. Bắt đầu. Mời thục nữ. Đối với từ khóa thứ 3, khi mà nghe anh Dương Anh Vũ đọc 2 gợi ý đầu tiên thì mình vẫn chưa chắc chắn với đáp án mình đưa ra. Nhưng mà khi mà nghe gợi ý thứ 3 là kín thì lúc đấy là mình chắc chắn 100%. Đáp án của em là Địa Trung Hải. Chính xác. Chúc mừng thục nữ. Tuyệt vời. 3-0 thưa quý vị. Sau khi giành chiến thắng ở vòng thi phụ thì mình cảm thấy tâm trạng và thoải mái lên khá là nhiều. Hồi nãy tôi có nghe hình như có cái gì dính tới kinh đào Suye thì phải. Dạ đúng rồi, Suye em không dùng từ kinh, bởi vì dùng kinh cái là bạn phát hiện ra ngay. Thì em dùng Suye, còn eo biển Gibraltar thì em không dùng từ eo biển mà dùng từ Gibraltar thôi. Thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho chiến thắng hoàn toàn thuyết phục của thục nữ. Thưa quý vị, 3-0. Cảm ơn Nhật Thịnh đã đến với chương trình. Mặc dù anh biết là bên trong em cũng là một cái người cực kỳ thông minh và có kiến thức rất là rộng, em có thể cho anh biết cái cảm nghĩ của em sau khi tham gia cái phần thi đấu với lại thục nữ không? Dạ thì em cũng hơi tiếc vì màn trình diễn của mình trong phần thi đấu phụ này không được như mong đợi. Tuy nhiên là từ cái màn trình diễn ở vòng 1 thì em đã thấy chị thục nữ rất xứng đáng. Không phải nói như vậy là em cố tình nhường chị trong phần này. Em thực sự là đã hơi bối rối và đã tự đánh mất bản thân mình. Và chị thục nữ chiến thắng hoàn toàn xứng đáng. Cảm ơn em rất là nhiều. Một cái lời nói rất là khiêm tốn. Cảm ơn hai em. Vâng thưa quý vị, như vậy là thục nữ sẽ là người bước vào vòng 2 tiếp tục thi đấu với Việt Hoàng. Cảm ơn Nhật Thịnh đã đến với chương trình. Cảm ơn em rất nhiều. Thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho Nhật Thịnh. Chúng tôi sẽ đến với trận đấu của thục nữ và Việt Hoàng sau vài phút giải lao. Quý vị đừng chuyển kênh nhé. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chúng tôi xin được cảm ơn hai nhà tài trợ chính đã đồng hành cùng với chương trình. Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì Ba Miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Thưa quý vị, Việt Hoàng và thục nữ, một đại diện cho siêu trí tuệ mùa 1 và một đại diện cho siêu trí tuệ mùa 2 sẽ tiếp tục tái đấu với Bạch Mã Đồ. Ở vòng 2 thì tôi vẫn thiên về Việt Hoàng, bởi vì thứ nhất cái khả năng mà giải ô chữ của Việt Hoàng đã được chứng minh từ mùa 1 và bạn ấy vẫn giữ được phong độ khi mà đấu ở cái vòng ngoài. Vào với đến vòng 2 này cái độ khó nâng lên, nhưng mà với Việt Hoàng tôi nghĩ rằng cậu ấy còn có thể làm được những điều khó hơn thế cơ. Và thưa quý vị, lần thứ 2 thi đấu này cũng sẽ là các dữ kiện của chương trình đưa ra. Rồi từ 3 dữ kiện suy ra một từ khóa, sau đó mới dùng những từ khóa đó điền vào các cái ô theo cái đường đi của con bạch mã. Thế nhưng cái điều khó là sau 15 phút các bạn quan sát thì tất cả những dữ liệu sẽ mất đi. Nhưng quan trọng, hồi nãy ở vòng 1 người ta hiển thị cả cái bản đồ là đường đi của con ngựa rõ ràng. Nhưng lần này chúng ta chỉ được thấy phần nửa cái bản đồ đó thôi. Có nghĩa là
có những cái đường đi của con ngựa đã bị chúng tôi ẩn đi. Cái ô đó nó không được hiển thị là đường đi. Các bạn phải dựa trên những dữ liệu đó tự suy luận luôn là cái đường đi này có bao nhiêu ô để đi cho đúng. Đi sai đường coi như sai luôn. Đó là độ khó được nâng cấp ở vòng này thưa quý vị. Em ổn chứ? Vẫn ổn ạ. Ổn đúng không? Em nghĩ là đã vào đến đây rồi thì ai cũng cái khả năng suy luận cũng đều đáng nể cả. Em chỉ mong là em sẽ may mắn thôi ạ. Theo em thì cái vụ mà ẩn này thì nó làm cản trở mình nhiều không? Dạ có dạ. Khi mà nó bị ẩn đi vài ô á, thì bọn em sẽ không thể dùng trí nhớ để mà dạy nó một cách đơn thuần nữa đúng không? Dạ đúng rồi, bọn em phải suy luận theo cái đường đi. Cảm thấy là có một sự liều lĩnh hơn. Cái này gọi là tư duy hai lớp. Ngoài cái việc các bạn phải nhớ cái ô nó hiện hữu thì bạn còn phải tư duy cái ô này nó bị ẩn rồi, nó sẽ có bao nhiêu ô và phải dựa vào keyword đúng. Keyword sai chắc chắn ô sẽ bị dư hoặc là bị thiếu. Dạ đúng. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Mời các bạn về vị trí. Và bây giờ 3, 2, 1 trận đấu bắt đầu. Sau khi đã trải qua phần thi ở vòng 1 thì mình đã rút được rất là nhiều kinh nghiệm và mình đã sẵn sàng chiến đấu với Việt Hoàn ở vòng thi thứ 2. Đấy, nó phải ít nhất là ghi nhớ, là phải ghi nhớ được hết tất cả. Tại vì nó biến mất, còn cái bản đồ mà thiếu kia thì nó vẫn còn hiện. Thế cho nên là có thể không cần phải tư duy về mặt không gian, nhưng mà đây chỉ chủ yếu là suy luận về các cái từ khóa mà dựa trên 60 cái từ này. Quá trình tái hiện ô chữ đối với mình thì cũng không có quá nhiều khó khăn. Tại vì là năm ngoái khi mà mình tham gia Bách khoa siêu ô chữ thì cũng đã phải tái hiện lại ô chữ ở trong trí tưởng tượng rồi. Không hiểu sao tôi có một cái niềm tin tuyệt đối vào Việt Hoàng, là không phải là vì mình không nhìn thấy cái khả năng của thục nữ, nhưng mà cái cách chơi của Việt Hoàng thì nó tạo cho mình một cái niềm tin. Khi thục nữ thắng ở cái phần đấu hiệp phụ để vô gặp Việt Hoàng ở lượt đấu thứ 2 thì nói thật với các bạn, tôi dành tình cảm, tôi nghiêng một xíu về thục nữ, bởi tôi thấy cái chiến lược của thục nữ chơi ở cái lượt đấu 1 nó xuất sắc hơn. Với chiến thuật của vòng 2 thì mình vẫn giữ nguyên chiến thuật cũ, đó chính là vừa lắp mê cung vừa điền từ khóa, nhưng mình sẽ cẩn thận hơn và chắc chắn hơn ở phần thi này. Thực ra là mình thấy khá là áp lực, tại vì là mình không nghĩ là chị thục nữ có thể hoàn thành ô chữ nhanh đến như vậy. Và mình nghĩ rằng nếu mà mình cứ giữ cái chiến thuật như ở ô chữ đầu tiên thì có lẽ là mình sẽ không có được lợi thế. Vì vậy nên là mình đã sử dụng chiến thuật là khi mà mình giải ô chữ thì mình cũng tiến hành là lắp lần lượt, và lắp đến đâu là mình sẽ viết từ đến đó. Tôi đặc biệt ấn tượng với cách bạn thục nữ làm bài thi và cái thần thái ở trên sân khấu của bạn ấy. Thực sự là tập trung rất là cao độ. Cái năng lượng khát khao của bạn ấy thực sự là tôi nhìn thấy. Mình sẽ sử dụng khá là ít thời gian để ghi nhớ ô chữ. Chủ yếu là mình gặp khó khăn trong việc là tìm ra cái từ khóa để mà điền một cách hoàn chỉnh vào ô chữ đó. Cái bài học mà Việt Hoàng đã nhận được ở cái trận mà đấu quốc tế năm nay, chúng ta thấy rõ ràng Việt Hoàng hoàn toàn khác. Một chàng trai đĩnh đạc, bình tĩnh. Có vẻ là mình đang làm nhanh hơn so với ô chữ đầu tiên. Bỗng nhiên là tất cả những cái ký ức của năm ngoái nó ùa về. Nếu như mình quá hấp tấp và mình mắc một cái lỗi sơ đẳng thì mọi chuyện nó sẽ tồi tệ như thế nào. Và mình đã cẩn thận xem lại rất là kỹ, chú trọng cái việc là hoàn thành ô chữ và cố gắng viết đúng chính tả. Sau khi nghe tiếng chuông của Việt Hoàng thì mình rất là lo lắng. Lúc đấy thì cái chiến thuật của mình có thay đổi, mình sẽ ưu tiên sự chính xác.
bấm chuông xong thì điều đầu tiên xuất hiện trong đầu mình đó là liệu mình có sai như năm ngoái nữa không. Và thực sự lúc ấy mình cảm thấy rất là lo. Trong quá trình làm bài kiểm tra chúng ta không thể biết là chúng ta sai ở đâu, nhưng mà khi mà chúng ta đã nộp bài rồi thì chúng ta sẽ rất dễ dàng nhận ra cái lỗi sai đó. Tục ngữ sai cái làm gì có chuyện lên trên tầng trên. Tại vì nếu mà không thì cái ô của con mã kia thì nó là đối đỉnh chứ nó không phải là bắt nguồn từ đấy, đúng không? Vừa nãy là bạn có điều chỉnh được đấy. Vừa nãy là bạn ấy cũng nhầm xong rồi bạn cũng có điều chỉnh được. Em không lấy cái này ra được ạ. Có ai lấy cái mảnh này ra giùm em ạ. Đấy, bây giờ thì là đúng rồi. Từ khoảng 1/3 cuối mê cung thì mình đã đi sai đường. Cho đến điểm kết thúc thì mình mới nhận ra và mình đã quay ngược trở lại và sửa cái mê cung này. Đấy, đây này. Rồi, đúng rồi. Vừa nãy cũng bị Đúng mắc rồi. một phát xong rồi cũng sửa lại được. Nó nhận ra chuyện đấy. Khi mà mọi người đều hoang mang ở hai phần thi của bạn thì bạn ấy đi sai một vài nước, đến gần cuối bạn ấy mới xếp lại cái đấy. Thì đấy là những cái mạch cảm xúc tuy là nó nhỏ bé thôi, nhưng mà cả hai lần mình và các ban giám khảo đều được chiêm ngưỡng nó và đều được gọi là thở phào nhẹ nhõm với cái cách bạn ấy sửa lại những cái lối đi của mình. Chỉ có tối đa 15 phút để giải thôi hả? Đúng không? Mời tổ khoa học niêm phong đề, các bạn đã hoàn thành bài thi. Cả hai tuyển thủ đã bứt phá, hoàn thành trận đấu quyết định. Đấu thủ nào sẽ giành được chiến thắng để bước lên đỉnh vinh quang? Câu trả lời sẽ có sau ít phút nữa. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là hai đấu thủ của chúng ta đã hoàn thành bài thi của mình với phần bấm chuông trước của Việt Hoàng với thành tích là 5 phút 16 giây và của thục nữ là 11 phút 47 giây. Bây giờ chúng ta sẽ xét kết quả, chúng tôi sẽ ưu tiên cho kết quả đúng. Chúng ta cùng xem đề. Hãy xem là bạch mã bắt đầu đi từ đâu. Đầu tiên là đi từ D7 đến D9. Đáp án là cái chết đen. Và đáp án của hai bạn hoàn toàn chính xác. Mình thấy là có Yersinia nữa, là giống như cái đường dạt sinh mà đang có mặt ở thành phố Hồ Chí Minh, đúng không ạ? Chính xác. Đúng không? Quá thông minh. Đây là một nhà khoa học, là người đã chế ra vaccine, đúng không ạ? Em suy đoán gì đúng? Em hiểu gì về cái thuật ngữ đó hả? Em đang chuẩn bị sẵn một tâm hồn để nghe anh giải thích ạ. Nữ. Dạ thưa anh thì Yersinia pestis là tên khoa học của con vi khuẩn gây ra bệnh hạch. Và cái bệnh này thì nó đã giết chết 30-60% dân số châu Âu vào khoảng thế kỷ thứ 14 ạ. Wow. Tôi phải về tôi nghiên cứu về cái chết đen này ngay. Rất là thú vị. Đây là những cái điều rất là đáng để chúng ta nghiên cứu. Tiếp theo C9 đến F9. Hóa đen công nghiệp. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ để cho cái chương trình được thú vị hơn thì tôi xin phép được không có nối lại các cái đường đã bị khuyết. Chúng tôi chỉ sổ những cái chữ mà nó hiển thị trên cái màu xanh lá cây thôi. Rồi một lát chúng ta sẽ coi cái đường đi của các bạn có đúng hay là không. Bây giờ ta đi tiếp E11 cho đến J11. Một vành đai, một con đường. Có một điều may mắn cho mình đó là khi mà mình giải được ra cái từ khóa đầu tiên thì lại là một từ khóa rất là quan trọng. Đó là một vành đai, một con đường, một từ khóa rất là dài. Và nó lại liên kết với hai từ khóa khác qua hai cái ô bị ẩn đi. Và như vậy là mình sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Tiếp tục chúng ta sổ tiếp H9 đến J9. Thưa quý vị, học thuyết Darwin. Hãy xem hai bạn có đúng hay không.
để coi đúng chính tả không. D-A-R-W-I-N. Chính xác 100%. Đây là học thuyết gì ạ? Đây là một học thuyết nổi tiếng của nhà bác học người Anh Charles Darwin nhé. Đây là một nhà bác học rất nổi tiếng về di truyền học, và ông có một cái học thuyết đấy là mọi loài động vật tồn tại ở trên trái đất đều phải trải qua quá trình tiến hóa. Và cái On the Origin of Species nó là tên của cái bài nghiên cứu của ông ấy. Đấy là một cái tác phẩm rất là kinh điển của Charles Darwin ạ. Tiếp theo ta số từ Y6 đến F6 ạ. Tuệ Tĩnh Thiền Sư. Mình gặp khó khăn một chút trong cái việc liên kết cái từ khóa tuệ tĩnh với các từ khóa khác. Ban đầu thì mình có liên kết với tĩnh mạch, nhưng mà sau đó thì mình nghĩ rằng nếu như thế thì mình sẽ không thể tìm được một cái từ khóa nào có 3 chữ và kết thúc bằng chữ tuệ cả. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Ai về nước Nam cho tôi về với. Tại sao nó trong ngoặc kép em? Ai về nước Nam cho tôi về với là một câu nói được khắc lên bia mộ Tuệ Tĩnh Thiền Sư. Tại vì ông Tuệ Tĩnh sống trong một cái thời kỳ rất là biến động của đất nước Việt Nam, cho nên là ông được cống sang triều Minh để phục vụ cho bên đấy. Thì sau khi mà ông chết thì ông rất là nhớ quê hương, cho nên là ông đề nghị là khắc trên bia mộ của ông cái câu nói này là ai về nước Nam cho tôi về với. Và sau này thì có một người đã đến và đề nghị với vua Minh là sẽ xin đem mang hài cốt của ông về nước Nam, nhưng mà vua Minh không chấp thuận, cho nên là ông đã đặt làm một cái bia mộ giống hệt như vậy và khắc cái câu này. Hay quá. Tiếp tục nào. Chúng ta sổ từ F7 đến F5. Vua Sư Tử. Đáp án của hai bạn hoàn toàn chính xác. Cái này thì tôi biết, chúng ta đều biết. Nó là tuổi thơ của chúng ta. Can you feel the love tonight? Đây là cái bài Can you feel the love tonight, bài theme song của The Lion King với sự trình diễn của Elton John. Cái gì mình biết cái tự nhiên mặt mình sáng hẳn. Tiếp tục. Tử mà chỉ có một chữ, đó là tử gì? Tử ngoại. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Tiếp tục. Ta số từ E2 đến B2 đi ạ. Cá ngừ đại dương. Chà, đáp án của hai bạn hoàn toàn chính xác. Bây giờ tôi không biết cái từ Scompridae là có phải tên tiếng Anh của nó không? Hay nó là gì em? Đó là danh pháp khoa học của cái họ cá ngừ này. Tiếp tục từ B2 đến B4. Dương Đình Nghệ. Hoàn toàn chính xác. Vâng, tiếp tục. Nghệ mà có 2 chữ. Vâng. Tưởng nói nghệ thuật chứ không, nghệ tĩnh. Hoàn toàn chính xác. Tại sao chúng ta lại có cái năm này hả Thục Nữ? Dạ thưa anh, là Nghệ Tĩnh là một cái đơn vị hành chính của Việt Nam. Cái tên gọi này nó có từ năm 1976 đến năm 1991. Sau đấy thì nó được tách ra 2 tỉnh, đó là Nghệ An và Hà Tĩnh. Còn cuộc khởi nghĩa công nông đầu tiên đó là cuộc khởi nghĩa Xô Viết Nghệ Tĩnh năm 1930. Đất Hoang Châu là cái tên gọi khác của Nghệ Tĩnh dưới thời phong kiến của Việt Nam. Cảm ơn em. Tiếp tục, cuối cùng, tỉnh một chữ. Tĩnh mạch. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Nữ học y rồi cho nên chắc chắn nữ biết cái từ khóa này, cho nên mời Hoàng. Dạ vâng ạ. Con người chúng ta thì cái hệ thống mạch máu của chúng ta sẽ gồm có động mạch, mao mạch và tĩnh mạch. Thì động mạch là cái mạch máu mà nó dẫn cái máu đỏ tươi giàu oxy từ tim đi nuôi các cơ quan trong cơ thể. Còn mao mạch thì nó đóng vai trò là cầu nối. Còn tĩnh mạch thì là cái mạch máu chứa nhiều CO2 màu đỏ thẫm mà nó dẫn máu chảy về tim. Thưa quý vị, tất cả những gì cho đến giờ phút này mà các bạn điền đều là chính xác. Và đường đi theo quan sát của tôi thì các bạn cũng đang đi đường đúng. Chúng ta đi theo đường ngựa. Công đấy, công. Như vậy là công cái gì đó 1. Chà, cái này khó dữ ạ. Đáp án công thức 1. Hay quá. Xuất sắc. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Tiếp tục nào. Chúng ta có một cái đường ngựa đi. Đường hóa học, đúng không?
Chính xác. Hoàn toàn chính xác. Natri saccharin là gì ạ? Theo như những gì em biết thì Konstantin Feinberg là một cái người mà ông ấy đã có những cái nghiên cứu đầu tiên về đường hóa học. Còn natri saccharin là một loại đường hóa học mà cái độ ngọt của nó gấp đến hàng trăm lần những cái đường bình thường như kiểu đường mía hay là đường nho. Mà nó có hại không em? Em nghĩ là cái gì dùng nhiều thì cũng hại thôi, nhưng mà nó cũng không phải là quá hại. Thực ra thì có nhiều cái nghiên cứu trái chiều về đường hóa học. Người ta sử dụng đường hóa học nhiều, càng ngày càng nhiều là bởi vì đường hóa học cơ thể không hấp thụ được, nó không tạo ra năng lượng. Đó là lý do tại sao những người mà bị béo phì á, họ sử dụng đường này, hoặc là những người bị tiểu đường họ cũng sử dụng đường này. Và thực ra trong các loại thức uống, thức ăn nhanh của chúng ta có đường hóa học đơn giản là bởi vì đường hóa học sản xuất rẻ là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nó ngọt hơn đường mía bình thường là từ 300 đến 600 lần. Hay quá. Tiếp tục, chúng ta có thuyết cái gì nữa Tuệ? Thuyết đa trí tuệ. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Thưa quý vị, từ khóa cuối cùng, ngoài chấm chấm cá. Ngoại giao trứng cá muối. Trời ơi, còn thêm cái muối nữa. Ngoại giao trứng cá muối là một từ khóa khiến mình khá là phân vân, bởi vì những gợi ý nó khá là mơ hồ. Các thuật ngữ này thực sự nó không hề phổ biến, nó chỉ xuất hiện trong một vài bài báo có nói đến cái vụ việc này. Chúng ta cùng xem đáp án của hai bạn. Hoàn toàn chính xác. Tôi không biết cái gì hết. Có ai nói cho tôi nghe được cái gì không? Cái thuật ngữ này thì nó là một thuật ngữ mà PAC là Hội đồng Nghị viện châu Âu ấy. Tức là cái thuật ngữ này thì được sử dụng cho một cái bê bối ngoại giao xuất phát từ Cộng hòa Azerbaijan. Thì họ sử dụng trứng cá muối hoặc là tiền hoặc là những cái đồ vật đắt tiền khác để mà hối lộ cho các quan chức cấp cao của châu Âu. Cho nên hỏi trứng cá muối nó có cái gì quý giá? Bản thân em thì chưa được ăn trứng cá muối bao giờ, nhưng mà em nghĩ là trứng cá muối anh Thành nó là ngon caviar. lắm, trứng cá muối ngon lắm. Anh ăn chưa? Em đọc nhiều về trứng cá muối lắm, trứng cá tầm đen đồ rồi. Anh ăn trứng vịt muối chưa? Dạ rồi. Dạ, cái nó ngon lắm. Thưa quý vị, con cá muối đã chứng minh cho đến giờ phút cuối, cả hai đấu thủ của chúng tôi đều điền tất cả những từ chính xác vào ô trống. Vì Việt Hoàng là người bấm chuông đầu tiên, xin chúc mừng một lần nữa Việt Hoàng. Chiến thắng của Việt Hoàng là một chiến thắng thuyết phục. Mình rất tiếc khi bản thân đã không quyết đoán hơn trong thử thách lần này. Ở mùa đầu tiên, đối với bản thân mình đó là một chặng đường nó chưa thực sự hoàn chỉnh. Tuy nhiên thì ngày hôm nay quay trở lại và mình đã hoàn thành được, gọi là một cái mục tiêu của bản thân đi. Đấy là một lần được trở thành người chiến thắng ở siêu trí tuệ. Thì mình cảm thấy là cái mục tiêu đó cuối cùng thì cũng đã trở thành hiện thực và mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta có thể thấy được Việt Hoàng là một anh chàng đã quá là xuất sắc trong cái phần chiến lược cũng như là sự suy luận của mình, kèm theo những kiến thức nền tảng rất là vững chắc. Không chỉ bản thân mình mà mọi người ở trường quay ngày hôm nay đều đã được chứng kiến một cái phần thi mãn nhãn của Việt Hoàng khi mà đấu với hai bạn ở mùa mới này. Những gì mà mọi người được chứng kiến thì đã chứng kiến rồi. Bạn ấy đã thuyết phục được cho mọi người thấy bằng cái năng lực của bản thân bạn ấy, không chỉ từ quá khứ mà bạn ấy mang đến tận ngày hôm nay, thể hiện cho mọi người thấy là bạn ấy vẫn không bị mai một đi khả năng của mình, và cái trí tuệ siêu việt của bạn ấy vẫn luôn luôn tồn tại, và bạn ấy vẫn luôn ở đấy, vẫn luôn cùng với trí thức của mình tiến xa hơn nữa. Thế nhưng chúng ta không thể coi thường bạn thuật ngữ bên này, tại vì thật sự ra để nói về xét về kiến thức tổng quát chung, thuật ngữ hoàn toàn không thua kém. Đây là vấn đề về chiến thuật. Thuật ngữ ngày hôm nay như những cái gì bạn ấy nói là nói được là sẽ làm được, là một người phụ nữ sẽ mang đến cho những người còn lại thấy được cái vẻ đẹp, không chỉ qua diện mạo, tâm hồn mà qua cả trí tuệ, thưa quý vị. Trải qua một chặng đường dài đồng hành cùng siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2, mình cảm thấy rất là vui và hạnh phúc. Mình đã trưởng thành hơn, đã học hỏi thêm rất là nhiều điều. Mình đã có thêm được rất là nhiều người bạn, những người có cùng chí hướng. Mình đã được đối đầu với những đối thủ mạnh và đáng gờm. Đó sẽ là những hành trang quý báu cho mình ở chặng đường sắp tới.
mời anh Sâm ạ. Tôi có hai điều nó tạo cho tôi cảm xúc rất là mạnh. Thứ nhất là cái sự đúng, Việt Hoàng là một chàng trai từ mùa 1. Và ngay từ đầu bạn ấy nói là bạn ấy đến đây với tư cách của một Hà Việt Hoàng phiên bản mới, nâng cấp và đúng. Hôm nay bạn chơi tuyệt vời. Bạn ấy chơi và có nhiều chiến thuật chơi khác nhau. Ở vòng đầu tiên bạn chiến thắng bằng một chiến thuật khác, xếp hết tất cả đường đi sau đó mới viết. Còn ở cái lần sau này vì thế cho nên bạn có vẻ như là thấy là chậm hơn thục nữ ở cái lần 1. Lần 2 bạn ấy làm theo chiến thuật mà thục nữ chơi, tức là xếp đến đâu viết đến đây luôn và rất là nhanh. Sau đó có thời gian để kiểm tra rất là kỹ càng. Thục nữ tạo một ấn tượng rất mạnh khi mà cháu rất nhanh ở cái phần thi đầu tiên. Chỉ tiếc một chút là cháu bị một chút cái sai lầm ở 6 cái ô đấy thì cháu có 4 ô thôi. Nhưng mà cháu đều đúng cả, và đến cái lần sau này có vẻ như là cháu đã thận trọng rút kinh nghiệm ngay tại chỗ cho nên cẩn thận hơn. Cả hai bạn hôm nay lọt vào đến trận này thật là tuyệt vời giữa mùa 1 và mùa 2. Tuyệt vời. Thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho giám khảo Dương Anh Vũ. Em muốn hỏi anh Vũ nè anh ạ. Anh là một cái người mà tới ngày hôm nay khán giả thật sự là kinh ngạc về những gì mà anh có được trong cái não bộ của mình. Anh là một cái người nghiên cứu về não bộ. Tôi hỏi anh thật, cái não bộ con người nó phát triển nó có giới hạn gì hay không? Tức là cái câu hỏi cái cụ thể của anh là nó thông minh đến mức nào đúng không? Dạ vâng. Anh hãy xác định cho em cái điều này, em sẽ trả lời cho anh. Ví dụ anh quen một người, họ biết được những hành động của anh sắp sửa làm, anh có sợ không? Sợ chứ. Cho nên cái này gọi là một sự thông minh đáng sợ, bộ não chúng ta làm được điều đó. Em nghĩ là anh không tin, bác Sam không tin, chứng minh nhé. Chúng ta sẽ làm một thực nghiệm của David Linden ngay tại sân khấu này để xem thử bộ não chúng ta thông minh đến mức nào. Anh Thành sẵn sàng hy sinh vì khoa học chưa ạ? Phải có người tự nguyện anh à. Dạ mời anh Thành ra đây. Ủa, cái đó mà gọi là tự nguyện hả? Thôi để cái phần hiến thân cho khoa học của tôi được trọn vẹn, chắc là mời các anh chị mình ao cái đạo cụ trước để cho nó rộng rãi để tôi được biểu diễn trọn vẹn. Dạ vâng. Sân khấu đã trống, anh cần gì ở tôi? Bây giờ chúng ta sẽ thực nghiệm một cái nghiên cứu của giáo sư nhà tâm thần học David Linden. Các bạn ở trường quay và các bạn xem trên sóng truyền hình hãy thực hiện theo tôi. Anh giơ cái cánh tay này lên. Các bạn hãy tự chọc vào hông mình. Không thấy gì đúng không ạ? Giơ lại ngón tay lên. Các bạn chọc vào hông người cạnh bên. Ngay lập tức các bạn thấy nhột đúng không ạ? David Linden á, ông ta nghiên cứu và ông ta phát hiện ra rằng tickle có nghĩa là cái hành động cù lét. Ông ta phát hiện ra rằng cù lét chính là khi tác động ở ngoài lên cơ thể ở những bộ phận nhạy cảm như nách, hông, gan bàn chân, nơi mà có nhiều sợi dây thần kinh. Nhưng ông ta phát hiện ra một đặc điểm đó chính là não bộ nó biết trước hành động của chính nó, cho nên nó sẽ không bao giờ nhận xung thần kinh nhột về não. Cho nên chúng ta không thể tự làm chúng ta nhột. Không phải chỉ ngón tay đâu, bất cứ cái gì, cây viết hay bất cứ cái gì, chỉ cần người khác cầm chọc bạn là ngay tức bạn nhột liền. Nhưng chính bạn làm thì không được, bởi vì bộ não chúng ta nó biết trước hành động của chúng ta. Mà bộ não mà đã biết trước hành động của cơ thể thì nó quá thông minh. Trời ơi ghê nha. Tất cả những điều đó ở đây minh chứng cho những con người này, thưa quý vị, là những người mang đến cho chúng ta những điều tuyệt vời của não bộ của con người. Và họ được gọi tên là siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, Thục Nữ và Việt Hoàng. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vẫn còn tiếp tục một trận đấu khủng khiếp nữa sẽ xuất hiện sau vài phút giải lao. Đừng chuyển kênh nha. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình xin được dành lời cảm ơn đặc biệt đến hai nhà tài trợ chính. Thưa quý vị, mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt và Sting vì cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Và thưa quý vị, đây là tiết mục mà tất cả chúng ta đang mong chờ từ đầu chương trình đến giờ. Nếu như có trận đấu quốc tế nữa thì chúng ta sẽ chưa cho nó là cuối cùng. Nhưng nếu không có trận đó thì đây sẽ là tiết mục cuối. Vì vậy cho nên tôi mời quý vị và các bạn phải rất tập trung, bởi vì hai đấu thủ của chúng ta ngày hôm nay mặc vest đẹp cỡ tôi.
Và thưa quý vị, siêu trí tuệ mùa 2 xin giới thiệu Hoàng Hiệp. Lời đầu tiên xin cho phép em rất là chào đến MC Trấn Thành, 4 vị ban giám khảo và toàn bộ khán giả có mặt ở trường quay ngày hôm nay. Thưa quý vị, nếu như nói Duy Bách là một trong những đối thủ mà mọi người đều e dè, thậm chí cả Huy Hoàng và Việt Hoàng của năm ngoái đều yêu cầu chương trình là phải mời Duy Bách đến đây. Nhưng đáng tiếc thay thì Hoàng Hiệp lại là người chiến thắng trong trận đấu gặp gỡ Duy Bách. Thưa quý vị, ngày hôm nay em đến đây trong một cái tâm lý là em hồi hộp, áp lực một chút xíu vì mình phải giữ được cái phong độ của mình ở lần trước, hay là em đến đây em lại càng hăng say hơn? Ngày hôm nay em đến đây thì với một tâm lý là vô cùng thoải mái. Đối thủ của em là một người mà em cũng rất ngưỡng mộ ở mùa trước. Thì em nhập cuộc với trận này với tâm thế là không phải là với quyết định là phải thắng, nhưng mà với niềm tin là sẽ thắng. Không biết đối thủ của em có nghĩ như vậy không? Cho nên chúng tôi mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ một người mà hôm nay chúng tôi sẽ gọi là giáp lá cà với bạn này. Đó cũng là top 6 của siêu trí tuệ mùa 1. Xin giới thiệu một nhân vật đặc biệt nằm trong đoạn clip sau đây. Cuộc sống là những chuỗi ngày thi vị. Có những thứ bạn chỉ muốn lãng quên, nhưng cũng có những khoảnh khắc sẽ khiến bạn nhớ mãi. Và nơi đây tôi đã từng ghi danh. Đó là một cơ hội để tôi học hỏi và khám phá giới hạn của bản thân, sự kiên trì và niềm tin vào chính mình. Là một cánh cửa mới để bước ra khỏi vùng an toàn và tự tin giao lưu cùng bạn bè quốc tế. Và ngày hôm nay, tôi đã quay trở lại. Một mùa đã trôi qua, nhiều dị nhân mới lại xuất hiện. Và sự hiện diện này để chứng minh tôi vẫn ở đây, vẫn luyện tập và sẵn sàng giao lưu với những tuyển thủ khác. Chào Hoàng Hiệp, em và anh Bách đã có một màn giao chiến đầy ngoạn mục. Trên sân khấu này, anh mong sẽ được diện kiến năng lực thực sự của một tuyển thủ nặng ký như em. Chào anh Huy Hoàng. Như anh biết, em đã từng vượt qua thử thách với độ khó được đánh giá là không tưởng. Và với logic tung hoành ở mùa 1 thì năm nay lại được nâng cấp lên với độ khó gấp bội. Đến với siêu trí tuệ Việt Nam, ngoài năng lực vốn có thì sự bình tĩnh và nhạy bén để sử dụng chiến thuật đúng đắn đã giúp em chiến thắng các thử thách. Em không tự cao, nhưng em tự tin vào bản thân mình và điều đó đã được chứng minh trên sân khấu. Theo như lời giới thiệu của MC Trấn Thành, Huy Hoàng và Việt Hoàng cộng lại thì mới bằng Duy Bách. Em đã chiến thắng anh Duy Bách, vậy nên cũng muốn thử với anh Huy Hoàng một lần xem sao. Thưa quý vị, sự trở lại của Huy Hoàng. Em xin chào anh Trấn Thành. Vâng, cái style đó ha. Trước khi nói là phải phì cười 2-3 lần thì mới nói được. Em chào anh Trấn Thành, em xin chào 4 vị giám khảo và em chào tất cả các quý vị khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Tất cả các đấu thủ khi trở lại ở mùa này đều thấy đẹp hơn. Có một số người thì có da có thịt hơn, riêng em thì vẫn gầy. Không hiểu là vì sao. Một năm qua em ở đâu? Thì em vẫn ở chỗ đấy thôi ạ. Vậy hả? Ăn uống ổn không? Sao vẫn ốm dữ vậy em trai? Anh không thấy em dài đi miếng nào, không thấy em mập ra miếng nào, sao ốm dữ vậy? Ba mẹ có cho em ăn không? Có ạ. Có. Em là anh của Hoàng Hiệp hả? Em hơn bạn em 1 tuổi ạ. Hai bạn nhìn cũng na ná nhau, cũng mắt kính, cũng là Hoàng, cũng là Toán. Đây là một trận đấu định mệnh.
Justati, em nghĩ gì về hai đối thủ của anh ngày hôm nay? Thực ra thì em đều cảm thấy là hai bạn ấy đều là những người kiểu rất là thư sinh, dễ mến. Lúc mà em xem cái đoạn trailer thấy bạn đấm bốc các thứ điên đảo ra trông rất là máu. Ý là Justati hỏi em là cái đó quýnh thiệt hay là chỉ là quay hình thôi? Dạ, quýnh thiệt dùng để quay hình. Ở ngoài đời có tập boxing đâu không? Dạ có bữa đó tập thôi. Đúng rồi, đó tập. Tại vì đây là tiết mục cuối rồi ấy. Đây là mà hai bạn này mặc những cái bộ vest trông rất là bảnh như này. Cho anh xin phép được lên đây để chỉnh lại cổ áo cho tất cả các bạn để các bạn có thêm năng lượng để hoàn thành tốt cái phần thi của mình. Tế quá. Ok. Vậy thôi chứ. Ok, chúc hai em lúc lại cho anh em giống nhau. Dạ thở không nổi. Thở không nổi vậy thôi. Anh Vũ, hai cái bạn này á siêu suy luận về toán học. Anh có thể phân tích một tí giùm em về cán cân nghiêng về bên nào hay không? Trong tất cả các thí sinh series tại mùa 1, dường như các bạn đều thay đổi khi các bạn bước lại mùa 2. Riêng Huy Hoàng không thay đổi gì hết. Từ ngoại hình, tính cách cho đến cách nói chuyện ngon, em vẫn giữ nguyên cái chất đó. Do giữ nguyên cái chất đó cho nên Hiệp nên cẩn trọng. Bởi vì một trong 3 tố chất để giúp một người có thể thành công trong mỗi trận đấu, đó chính là thứ nhất, tài năng. Thứ hai, đó là cái cảm xúc nội tâm có thể kiềm chế được. Cái thứ ba, đó chính là điềm tĩnh. Huy Hoàng là số 1 về điềm tĩnh. Huy Hoàng, em ấy nhận được rất nhiều sự chào đón và yêu quý từ khán giả. Và tôi nghĩ đây là một trong những cái lợi thế đầu tiên Huy Hoàng có được ở vòng này. Còn đối với Huy Hoàng, em nên cẩn trọng Hoàng Hiệp. Hoàng Hiệp anh không biết là em ấy có thiếu cái gì hay không, nhưng về độ tự tin thì em ấy có thừa. Và là một trong những thí sinh có khả năng mà chơi được nhiều loại hình nhất của siêu đội mùa 2. Cho nên Hiệp sẵn sàng đứng ra đấu cần tất. Dạ vâng. Em đã xem phần thi của bạn chưa? Em cũng có xem rồi ạ. Thấy thế nào? Em thấy bạn chơi cũng hay ạ. Cũng hay. Mà cái mặt vậy đó. Em thấy bạn chơi cũng hay ạ. Bạn mắt vậy đó. Nên là vâng thì cũng hay. Thưa anh Sâm, hôm nay anh gặp lại những gương mặt quen thuộc này, anh có những cái xúc động bồi hồi gì không khi anh nhìn thấy hai nhân tài của đất nước Việt Nam ở một cái độ tuổi rất là trẻ như thế này? Tôi không hiểu sao mà khi ngày xưa hồi bé thì những người nào học giỏi tôi luôn luôn nhìn với cái ánh mắt rất là ngưỡng mộ, nhưng mà mình cũng cố gắng phấn đấu để cùng giống được các bạn ấy. Còn bây giờ tôi gặp các bạn này tôi không phải là ngưỡng mộ nữa rồi, mà tôi có một cái gì đấy kính trọng thực sự như những tài năng thực sự, và không hiểu làm sao các bạn đạt được những cái này. Và bên cạnh đấy nữa, nó lại là một cái niềm tự hào bởi vì các bạn là người Việt Nam. Huy Hoàng đã chiến thắng xuất sắc ở cái trận đấu quốc tế đúng không? Hoàng Hiệp chơi cái trận với Duy Bách tuyệt vời luôn, xử lý nhanh và có những quyết định rất là mạo hiểm. Bây giờ hai cái bạn này đối địch với nhau 1-9, 1-10, nhưng mà xét về tốc độ thì tôi một chút tôi hơi e ngại cho Huy Hoàng, bởi vì là tốc độ của Hoàng Hiệp nó ghê lắm cháu. Cháu có xem rồi đúng không? Cháu nói là bạn chơi cũng hay nhưng mà hay lắm chứ không phải cũng hay đâu. Và thí dụ như mình nói về cái khả năng giao chiến nha, thì bạn này là dế mèn đi, thì bạn này là dế choắt nha. Bạn này rất là bình tĩnh nhẹ nhàng, nhưng mà bạn này trong cái gì đó nó sung hơn. Cho nên anh hy vọng là hôm nay Huy Hoàng cũng ráng bơm năng lượng lên để thi cho nó đã. Tôi lại nghĩ khác, Trấn Thành. Mỗi bạn có một phong cách riêng của mình, hãy cứ làm mình và hãy chơi theo đúng là mình, chứ đừng có Hoàng cũng không, đừng có đua theo về tốc độ. Em gọi là bơm năng lượng cho bạn này, em sợ bạn này nhiều khi thông thả quá. Các bạn như thế nào các bạn là tuyệt vời rồi, và hôm nay nó sẽ cho chúng tôi một cái câu trả lời. Và ví dụ cá nhân tôi sẽ ngồi để mà tôi xem cái phong cách nào là sẽ chiến thắng ở trong cái phần thi hôm nay. Dạ và vâng. như tôi nói thì bạn nào hôm nay thắng cũng là xứng đáng với hai cái phong cách riêng của mình. Chỉ có điều tôi chỉ mong muốn các bạn trẻ, nếu như các bạn định làm việc gì, các bạn sống như thế nào theo cái lý tưởng của mình, thì hãy cứ làm mình và hãy cứ theo đuổi cái đam mê của mình thì mới thành công. Chúc các bạn thành công. Anh Sâm anh đang nghiêng về Hoàng Hiệp một tí, anh Nam anh nghiêng về ai? Không ạ, tôi đang có một cái cảm giác nó rất vui khi nghe những người đàn ông ở đây khen nhau. Tự nhiên lại thấy hai tiết mục trước với tiết mục này nhá. Mình ấy là siêu trí tuệ mùa 2 mình xem đã mắt rồi, nghe đã tai rồi, hôm nay toàn đẹp dai. Tiết mục trước với tiết mục này dai toàn dai. Đây ngồi đây. Dai. 7 bộ vest. 7 bộ vest. Thế mà khen nhau nữa thì thôi chị em bị bệnh dài tim hết rồi. Đấy, quý vị thấy hôm nay tôi có một cái điều mà cũng để ý nãy giờ. Quý vị thấy anh Nam của tôi có một mái tóc mới rất là đẹp. Dạ vâng, cũng có chơi undercut đồ, cũng dễ sợ lắm. Nói gì nữa,
Anh Nam của tôi đã bắt đầu dần dần có một tí gọi là showbiz vướng vào mái tóc thề rồi đấy. À thôi không, mới chỉ làm run thôi, chưa được đến với bọn anh. Thôi xin phép là mình nói một chút về hai thí sinh của ngày hôm nay đi. Vâng. Thực tế là Hoàng Hiệp ấy, đi đến vòng này ấy, là một thí sinh mà làm cho tôi cảm thấy là bất ngờ vì cái tính đa nhiệm của bạn ấy. Từ cái năng lực tư duy không gian trong cái tiết mục đầu tiên với cả các đánh răng ấy. Mà sau đó thì lại nhảy ra một lĩnh vực hoàn toàn khác, đấy là logic siêu tung hoành. Hôm nay không biết là thử thách này sẽ thúc đẩy đến những cái năng lực gì mới với cả các bạn ở đây. Nhưng mà hôm nay thì chắc chắn là Huy Hoàng cũng sẽ phải bước ra những cái gì đấy mà em đã chinh phục ở trong cái mùa trước, để mà đối diện với cả một thí sinh khác mà vừa có cả năng lực không gian, vừa có cả năng lực toán logic. Và cái điều đấy là cái điều mà chúng tôi cũng đang ngóng chờ xem là cái thử thách của các bạn là gì. Dạ vâng. Với hai cái con người này thì thi cái gì cho nó đã cái nư của mình đây? Anh muốn hỏi là Huy Hoàng có thích chơi cờ không? Em có ạ. Em thích chơi cờ vua hay cờ tướng? Em chơi cờ vua là chính ạ. Tốt. Em có thích chơi cờ không? Dạ có. Em thích chơi cờ vua hay cờ tướng? Dạ cờ cá ngựa. Vậy là ngon rồi. Hai bạn nhiêu đó là thấy là ngon rồi. Thưa quý vị, ngày hôm nay cái mà hai bạn thi không những chỉ liên quan đến logic toán học mà còn liên quan đến trí nhớ ngắn hạn, suy luận, mạo hiểm, liều lĩnh. Mời quý vị cùng xem. Thử thách mã tung hoành. Đây là sự kết hợp giữa toán học và tư duy logic đến từ hai hạng mục siêu khủng đã từng xuất hiện ở siêu trí tuệ Việt Nam: logic tung hoành và mã đi tuần. Các giá trị ban đầu ở bảng mã đi tuần được ẩn giấu trong dãy số logic tung hoành. Trên bảng mã đi tuần, ban giám khảo tiến hành xác định 2 điểm bắt đầu và điểm kết thúc. Sau đó sẽ chọn một ô màu ở dãy nằm ngang tương ứng với giá trị tổng, 2 ô màu ở dãy hàng dọc tương ứng với điểm bắt đầu và điểm kết thúc. Hai tuyển thủ quan sát các dãy màu và thực hiện các phép toán để tìm ra các giá trị được ẩn giấu. Tuyển thủ căn cứ vào các giá trị vừa tìm được ở logic tung hoành để tiến hành giải bài toán mã đi tuần. Để tạo độ khó cho các tuyển thủ, các nước đi của quân mã sẽ được ẩn đi. Tuyển thủ phải ghi nhớ được lộ trình xuyên suốt thử thách. Lưu ý, quân mã chỉ được đi qua mỗi ô một lần duy nhất. Nếu phạm luật, tuyển thủ sẽ phải thực hiện bài thi lại từ đầu. Sau khi quân mã đi qua hết 64 ô và dừng lại tại điểm kết thúc, tuyển thủ được quyền sửa các ô số tối đa 3 lần, ưu tiên độ chính xác cao. Nếu như cả hai đều xác định đúng đáp án, tuyển thủ nào dùng ít thời gian hơn sẽ giành chiến thắng. Wow. Thưa quý vị, chúng ta đã nói về một cái điều không tưởng. Lần trước ở cái bộ môn thi mã đi tuần là không có được đi lại một cái nước nào của con ngựa trong cái bảng cờ vua cả, mà phải tự nhớ luôn là mình đã đi tới đâu. Cũng chỉ với cái quân mã đó thôi, mà phải đi làm sao cho tất cả các giá trị của hàng ngang, hàng dọc cộng lại đều như nhau. Cái đó là nó đã khó rồi. Hôm nay thấy ghét hơn nữa, nhét luôn cái vụ mà logic tung hoành, cả hai cái kết hợp lại để đi mã đi tuần. Có nghĩa là quý vị giải sai một trong hai bên, quý vị đều thất bại. Đã nư quý vị chưa? Em thấy cái đề này thế nào? Em thấy bình thường ạ. Bình thường, cảm ơn em lúc nào cũng vậy. Ở thử thách logic tung hoành mùa 1 được khi đầu với anh Morikato thì mình chủ yếu chỉ cần phải có khả năng quan sát tốt và tốc độ tính toán nhanh. Nhưng đối với thử thách lần này thì mình vừa phải kết hợp giữa khả năng quan sát, năng lực tính toán, cũng như là đồng thời phải thực hiện đa nhiệm nhiều nhiệm vụ một lúc. Cho nên đối với mình thử thách lần này là một thử thách có độ khó rất là cao so với thử thách mùa 1. Em thì sao? Với đề thi này thì em có một chút áp lực với anh Huy Hoàng. Vì sao? Vì hiện tại anh Huy Hoàng đang học khoa toán, còn học bách khoa thì ít nhất trong cái hạng mục này thì nó cũng liên quan tới những việc mà anh đã học. Ngoài ra thì cái hạng mục đầu tiên là logic tung hoành là cái hạng mục mà chính anh Huy Hoàng đã giành chiến thắng trước đối thủ Nhật Bản năm ngoái. Những cái lợi thế về chuyên môn và cái khả năng thông minh tư duy của anh ấy là một cái chướng ngại rất lớn của mình trong cái trận đấu ngày hôm nay. Nhưng mà em lần trước em cũng thắng Duy Bách trong cái toán tung hoành mà còn khó hơn nữa. Vậy đâu có gì đâu lợi thế. Bỏ qua những áp lực đó thì em cảm thấy ngày hôm nay em có niềm tin giành chiến thắng hơn, vì em có lý do đến đây để chiến thắng. Nhưng mà người ta cũng có lý do để bảo vệ cái danh hiệu người ta chứ. Có nghĩa là em đứng ngày đây là đại diện của toán học của mùa 2, nghĩa là đại diện rất nhiều tuyển thủ của mùa 2 đến đây, thì em không cho phép bản thân mình thất bại. Ta cũng đại diện cho tất cả tuyển thủ của mùa 1 mà. Ta cũng đâu để ta thất bại được.
Mà còn quan trọng là muốn thắng em nữa. Em chỉ có mùa 2 thôi tao, 2 mùa. Mình thật ra không quan tâm đối thủ mình có thể làm được gì. Cái điều quan tâm lớn nhất của mình đó là mình có thể làm được gì. Nên là khi mà mình cảm thấy là khả năng của bản thân mình nó phù hợp với hạng mục này á, thì mình rất là tự tin khi mà đối đầu. Dù đối thủ có mạnh đến đâu thì mình vẫn tin là mình có thể giành chiến thắng. Không, nhưng mà tôi thì tôi thấy Hoàng Hiệp có lý do để nói lên tất cả những điều cậu suy nghĩ. Và tôi rất vui là bởi vì các bạn trẻ bây giờ các bạn không giấu nói những cái suy nghĩ của mình. Và cái đấy là cái rất quý, mà cái đấy không phải ai cũng làm được. Ok, anh chỉ nói đùa với em thôi, đừng lo gì cả. Thật ra là ngày hôm nay ai đến đây cũng có cái mục đích để chiến thắng cả. Đã nói đến thi là phải thi cho hết mình, nhưng đừng có thi cho vui nha. Và ai thắng hay là không thắng, chúng ta cũng đều có sự tôn trọng của khán giả dành cho tụi em như nhau. Và bây giờ mời các bạn bước về vị trí. Trận đấu sẽ bắt đầu sau vài phút giải lao. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. Đừng bỏ lỡ phần quan trọng nhất của chương trình. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Bây giờ chúng ta sẽ có 3 giá trị. 3 vị giám khảo sẽ chọn cho chúng tôi 3 cái màu. Một cái màu tương đương với cái số tổng của mã đi tuần. Một cái màu là cái điểm bắt đầu để đi cái cung mã đó. Một cái màu là để làm điểm kết thúc của cái quân mã đó trong cái bàn cờ vua. Và những cái màu đó nó sẽ tương ứng trên cái màu của dãy số toán tung hoành. Xin mời 3 vị giám khảo còn lại ngoài anh Nam. Xin mời. Ba vị giám khảo vừa rồi đã chọn 3 cái màu tương ứng với cái bảng toán tung hoành. Thì bây giờ anh Nam sẽ giúp cho chương trình chọn ra 2 cái giá trị tọa độ của 2 cái điểm bắt đầu và kết thúc của cái bảng mã đi tuần. Xin mời anh. Thưa quý vị, và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng. Logic tung hoành kết hợp với mã đi tuần. Đây là tiết mục mã tung hoành. 3, 2, 1, bắt đầu. Đây là lần đầu tiên cả hai tuyển thủ được tiếp xúc với thử thách kép khó nhằn. Phải có một bộ não đa nhiệm thì mới có thể hoàn thành được thử thách lần này. Tốc độ chạy qua màn hình của mỗi con số là khoảng 2 giây. Và điều đó là một cái chướng ngại rất lớn về cái mặt quan sát của mình. Để mà thi đấu một cái thử thách gì đấy mà thiên về tốc độ thì sẽ không phải là cái ưu thế của Huy Hoàng. Nhưng mà về cái sự chắc chắn hay sự chính xác thì tôi lại đặt cái niềm tin vào Huy Hoàng nhiều hơn. Bản thân mình thực sự là hoa mắt và không để ý được bất cứ một con số nào mà có cái sự kết nối ở đấy cả. Không hiểu các bạn thí sinh, các bạn ấy nhìn vào đấy và các bạn ấy giải theo cách nào để có thể tìm ra cái sự liên quan giữa các con số mà trong khi nó chạy kiểu như thế. Ở hạng mục đầu tiên là logic tung hoành, mình phải đảm bảo đáp án chính xác một cách tuyệt đối, vì đây là điểm khởi đầu vô cùng quan trọng để mình tiếp tục giải phần thi mã đi tuần. Mình sẽ quan sát một lượt tất cả các số, sau đấy mình sẽ tìm ra mối liên hệ giữa các số mà đề bài đã cho để tìm ra một cái quy luật. Quý vị cũng có thể nhìn thấy ở trên sân khấu ấy, là hai cách giải của hai tuyển thủ khác nhau. Hoàng Hiệp là ghi tất cả những cái con số ra để sau đó tìm ra quy luật và chọn ra cái số mà khuyết thiếu cái dấu số chấm hỏi là số nào. Cho nên là cái bảng đáp án của Hoàng Hiệp bao giờ là ngoài cái con số mà được khoanh tròn thì còn có những cái con số viết ở phía bên cạnh nữa.
Vì cái màu của số là màu đen và màu đỏ nó khá là tương thích với nhau. Mình tốn khá nhiều thời gian để tìm ra được cái đáp số, vì đó là một cái giải quy luật đối xứng chứ thay vì không phải là tăng theo thứ tự nữa. Đối với Huy Hoàng ấy, tất cả những cái đấy là anh ấy nhìn nhớ trong đầu và tự suy luận ra, chỉ biết có mỗi một cái đáp án lên cái bảng trả lời kết quả thôi. Mình nghĩ là có thể do Hiệp vẫn chưa thực sự trải qua một dạng thử thách như thế này, cho nên là mình đã có một chút nhanh hơn về tốc độ so với Hiệp. Cái việc mà để anh Huy Hoàng dẫn trước là một trong những chiến thuật của mình. Mình sẽ không có quá là làm tốc độ ở phần thi logic tung hoành mà ưu tiên là chính xác hơn. Sau đó khi mà mình đã chính xác về đáp án của logic tung hoành thì mình sẽ tăng tốc ở phần thi mã đi tuần. Cái chất hấp dẫn của cái cuộc thi đối đầu này ấy, là nó tạo ra cái sự kịch tính căng thẳng cho các cái đối thủ đua nhau về mặt thời gian. Và đôi khi nếu như ai không giữ được mình mà phải chạy đua theo đối phương, bị cuốn theo lối chơi của đối phương ấy, thì chắc chắn là sẽ hỏng, sẽ tính đến sai lầm. Hạng mục này với hạng mục của anh Văn Khanh thì có độ khó là tương đối là ngang nhau. Nhưng ở hạng mục này mình phải gặp cái áp lực về thời gian và tốc độ xử lý của đối thủ. Vì vậy là khi mà mình xử lý với tốc độ cao ở những cái ô đó thì có thể đi nhầm nước hoặc là điền sai số. Khi đi những ô đầu tiên, màn hình đó không nhận những thao tác của mình và nó liên tục chuyển động, khiến cho mình mất đi sự tập trung cũng như là cái áp lực về thời gian khi mà đối thủ mình đã đi trước mình. Phần mã đi tuần, người chơi phải nhớ lộ trình đi của quân ngựa để nó khỏi lặp lại. Bởi vì chỉ cần nó lặp lại thì ngay lập tức phải đi lại từ đầu. Trong lúc thực hiện thử thách mã đi tuần thì mình có một chút không bình tĩnh. Mình đã khá là ẩu, mình đã đi sai một lần. Sau khi nghe tiếng chuông báo lỗi từ anh Huy Hoàng, mình đã cảm thấy cực kỳ thoải mái và tâm lý nhẹ nhàng hơn. Và mình rất là trau chuốt ở những con số sau, vì mình biết rằng tiến độ cũng như tâm lý của đối thủ mình đang lùi lại phía sau mình. Các đối thủ phải cần nhanh để giành phần lợi thế về mình. Nó cũng đã trở thành một áp lực lên tâm lý của đối thủ. Cho nên chỉ cần đối thủ có chiến thuật và tâm lý không ổn định, không kiểm soát được cảm xúc của mình trong quá trình thi đấu thì ngay lập tức rơi vào thế yếu. Sau cái nước đi đấy thì coi như là cái phần thi đấy của bạn, một là bị muộn và thứ hai là lúc đấy là tâm lý cũng hơi bị cuống cuồng rồi, cho nên là cũng khá là khó để có thể đánh giá được bạn có làm đúng hay không. Lúc đấy thì mình cũng khá là sợ vì mình nghĩ là có khả năng mình sẽ không thể hoàn thành nổi thử thách này. Cách thức hai bạn cũng khá là tương đồng khi mà các bạn ấy tiến hành điền những ô số nhỏ xong rồi xếp dần lớn dần lên. Đó cũng là một cái bước đi gọi là khá cẩn trọng của hai bạn. Mình cố gắng tìm ra một cái phương pháp để có thể giải đề này một cách đơn giản nhất. Do vậy mình đã chia nhỏ bàn cờ thành các miền 4x4 và sau đấy mình sẽ điền số theo từng cặp tương ứng với mỗi miền để sao cho tổng của nó là con số mà đề bài yêu cầu. Khi mình đi hết bàn cờ rồi á thì mình có sử dụng ba quyền sửa để sửa lại những cái số mà ở những ô mình nghi ngờ khi mà mình mất tập trung. Trong quá trình tôi quan sát cái cách chơi của hai bạn ở phần mã đi tuần thì càng về cuối các bạn càng đi chậm hơn. Đơn giản là bởi vì lúc đó phần lớn các ô các bạn đã hoàn thành rồi và bắt buộc các bạn phải cẩn trọng để khỏi đi lại vào cái ô mà các bạn ấy đã từng đi.
Wow. Còn 3 ô trống sao? Khi mình đang giải đề thì mình nghe thấy Hiệp bấm chuông hoàn thành. Và lúc đó thì mình nghĩ là mình không thể đấu lại với tốc độ nữa, cho nên mình đã quyết định là dành nhiều thời gian hơn để có thể đảm bảo độ chính xác cao nhất trong khả năng của mình. Sau khi hoàn thành hết ô thứ 64 thì mình quyết định không sử dụng quyền sửa. Mình quyết định bấm hoàn thành luôn. Thưa quý vị, họ đã hoàn tất bài thi. Trong lúc thi thì có một lần đi nhầm, cho nên Huy Hoàng đã bị pen và mất một khoảng thời gian khá lâu. Vì vậy tạo điều kiện cho Hoàng Hiệp là người đã bấm chuông trước, thưa quý vị, với thời gian là 13 phút 50 giây. Và Huy Hoàng đã hoàn thành bài thi của mình là 17 phút 2 giây, chỉ cách nhau có khoảng vài phút mà thôi. Nhưng mà người bấm chuông trước lại đổ mồ hôi hột. Tại sao vậy? Trong khi cái người này mặt vẫn như lúc đầu, không gì thay đổi. Thật ra thì tại vì cái vest của em cái tay dài quá, khi mà em chậm như nè nó sẽ chạm đây, cái màn hình liên tục rung lắc luôn á. Thì tự nhiên em quên một số nước đi của em. Đó. Mặc dù là em hoàn thành từ đầu tới cuối bài thi của mình, nhưng mà em không nhớ rõ là trong cái giây phút mà em bị rối đó thì em đã điền cái gì. Cái áo đúng không? Dạ. Thật ra thì hôm nay thì em cũng không quan trọng thắng thua lắm, nhưng mà kiểu nếu mà thôi vì sự lơ đễnh của bản thân em thì em cũng hơi tiếc thiệt. Tại vì em muốn chơi một trận thật hay với anh Huy Hoàng, nhưng mà cảm thấy là nay không phải là ngày của em. Em chưa tự tin về đáp án của mình hả? Dạ, tại em quên nó một số mà ở bước đầu tiên em đi là em. Nhưng mà tại sao em vẫn bấm chuông trước? Em không dành thời gian đó để em kiểm tra lại? Dạ em không kiểm tra được, nó mù toàn bộ cái bàn cờ. Dạ em chỉ thể đi theo trí nhớ là em đã đi qua những ô nào thôi, và cảm thấy đi hết được thì đi. Hèn gì anh Huy Hoàng ở bình tĩnh quá, anh bấm sao cho nên anh dành thời gian đó để đưa ra những đáp án đúng nhất có thể, đúng không em? Chỉ cười thôi, chỉ cười thôi. Em cười vì anh nói đúng hay em cười khinh vô mặt anh vậy? Thực ra thì tại vì em cũng đi hơi lỗi so với cái phương án em dự định ban đầu, cho nên là em cũng không sure lắm về cái đáp án của mình ấy. Không sao, đối thủ cũng không sure lắm em ạ. Kệ đi, biết đâu cả hai đều sai. Đúng không ạ? Tại vì hai người đều giỏi, ai cũng gặp áp lực với cái người còn lại, cho nên nhiều khi xác suất là không tránh khỏi cả hai đều chưa thật sự tự tin như vậy. Chúng ta hãy cùng theo dõi là đề thi của ai là chính xác. Và bây giờ chúng ta sẽ sổ đề toán tung hoành trước ạ. Thưa quý vị, có nghĩa là trong cái dãy số màu đỏ ngang thì chúng tôi để cái dấu chấm hỏi ngay một cái con số mà đã được giám khảo chọn trước đó. Nó sẽ là cái số tổng cho cả một cái bàn cờ. Như vậy thì số tổng đó là số mấy? Cả hai bạn đều là 8, 3, 4 thưa quý vị. Và đáp án của chương trình cho anh biết cái quy luật của cái dãy số màu đỏ này tại sao lại ra 8, 3, 4? Quy luật của dãy số này thì các số ở phía trên cộng với cái số đối xứng của nó ở phía dưới sẽ ra số ở chính giữa. Ví dụ như là 512 cộng với 742 sẽ ra 1254. 571 cộng với 683 cũng ra 1254. 420 cộng với 834 cũng ra 1254. Có nghĩa là cái 1, 2, 5, 4 là cái tổng. Dạ vâng. Cho hai cái số đối xứng nhau. Đúng rồi. Ok. Hay. Cho quý vị thấy không? Nó có những cái logic mà mình phải tự suy luận ra. Rồi, bây giờ chúng ta sổ cái giá trị đầu cho cái bàn mã đi tuần. Đó là cái con số nằm ở trong cái dãy số đỏ dọc. Thì trong cái dãy số này chúng tôi khuyết một ô là dấu chấm hỏi. Và đó là năm 19. Bên này là
559. Tuyệt vời. Em có thể cho anh biết quy luật của dãy này? Dạ thì thật ra đây là một dãy số nguyên tố thôi. 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59 là số nguyên tố tiếp theo của dãy này. Và chúng ta xem đáp án của chương trình. Không thể chính xác hơn. Cảm ơn các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ sổ cái giá trị cho cái điểm cuối cùng trong cái bảng mã đi tuần. Thưa quý vị, đây là cái con số được giấu trong cái dãy số vàng dọc. Đáp án của chương trình là 18. Và đáp án của hai bạn là 18. Thưa quý vị, có thể nói là vậy số toán tung hoành không làm khó được các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần dò đề thi của phần mã đi tuần. Hoàng Hiệp là người đã bấm trước, cho nên chúng ta sẽ dò đề của Hoàng Hiệp trước. Xin mời. Thưa quý vị, tổng của cái bảng mã đi tuần này là 834. Có nghĩa là tất cả 8 ô ngang đều ra 834, 8 ô dọc đều ra 834. Và đây là đáp án của bạn Hoàng Hiệp. Đúng một ô kìa. Tất nhiên là bị ai ô. Wow. Một đơn vị thôi. Oh my god. Sao? Tất cả đều đúng, chỉ sai có cái hàng 835 ngang và 835 dọc mà thôi. Mỗi bên sai có một đơn vị thôi thưa quý vị. Thật đáng tiếc. Mình nghĩ có thể là do Hiệp đã quá tập trung vào tốc độ cho nên là đã có một vài lỗi nhỏ trong quá trình giải đề. Và hãy cùng xem đáp án của Huy Hoàng của chúng ta. Lúc ấy chúng tôi tin rằng phần thắng của vòng này sẽ nghiêng về Huy Hoàng. Wow. 924 à? Với những cái đáp án hàng ngang đều đúng, thực sự chúng tôi đã chuẩn bị tinh thần là vỗ tay ăn mừng cho phần chiến thắng của Huy Hoàng. Nhưng không ngờ là khi sổ hàng dọc thì không. 744 à? 744 à?
Oh my god. Hai cái đều sai. Như vậy là hai bạn đều sai. Huy Hoàng tính cái đường ngang cũng ra 834 nhưng cái đường dọc thì hầu như là không đúng. Có một số nước đi chệch so với dự tính ban đầu của mình, cho nên là mình đã điền sai vị trí của một số ở trong bàn cờ, dẫn đến việc tổng của các cột bị sai so với đề bài yêu cầu. Người ta bảo sai một ly đi ngàn dặm, là cái đấy là cái rất đúng trong những cái bài toán mà các siêu trí tuệ Việt Nam phải giải đáp. Thưa quý vị, vì cả hai đấu thủ đều không đúng ở lần đầu tiên, tôi đề nghị thi thêm một lần nữa được hay không? Được. Yeah. Em đã thấy thật sự thoải mái chưa? Dạ rồi. Bước vào trận đấu thứ hai, Huy Hoàng và Hoàng Hiệp sẽ phải thật bình tĩnh và tập trung để thi đấu. Và ai sẽ là người giành chiến thắng? Hãy cùng chờ xem sau ít phút. Thưa quý vị, bây giờ ban giám khảo sẽ chọn đề lại. Và bây giờ bài thi bắt đầu. Sau lượt thi đấu đầu tiên thì mình cũng đã nhận ra được một số sai lầm mà mình mắc phải. Do vậy ở lượt thứ hai thì mình cố gắng tập trung hơn vào việc đảm bảo độ chính xác và không quá quan tâm tới tốc độ như lượt thứ nhất. Ở đề hồng ngang thì mình nhận ra đề bài có hai dãy số lồng nhau với hai quy luật khác nhau và việc tìm ra con số cần tìm chỉ nằm trên một dãy. Hoàng Hiệp có cái chiến thuật chơi rất là tốt. Tôi theo dõi và thấy tay thì múa theo các con số, các ô ở trên này, và mồm thì luôn luôn tính những con số. Trong khi đó thì Huy Hoàng rất lặng lẽ, rất bình tĩnh. Tôi xem tôi thấy nó căng thẳng, nó kịch tính hơn là mùa trước mà đội tuyển Việt Nam đá với đội tuyển quốc tế. Cái kiểu Hoàng là không cần tính luôn, chỉ cần nhìn một phát là bạn ấy viết ra thôi. Còn bạn Hiệp này là phải viết những cái số ở trên các hàng này, sau đó bạn mới tính ra được quy luật. Trong cái phần đầu này bạn Hoàng bao giờ cũng chiếm ưu thế hơn. Chỉ có mỗi cái là bây giờ mã đi tuần cái số liệu nó càng lớn, sai một nước một phát là chết. Đấy. Tôi để cho cái phương án là hai cái điểm đầu và điểm kết thúc nó đều ở giữa. Bạn đi thế nào bạn phải đi ra tất cả các cái góc và sau đó bạn lại phải quay trở lại. Nếu mà chúng ta không có được cái trí nhớ ngắn hạn tốt ấy, thì có thể là gây ra được những cái sự nhầm lẫn và chúng ta sẽ đi vào những cái ô mà đã đi rồi. Dù lượt thứ hai đề bài cho ô bắt đầu và ô kết thúc nằm ở vị trí khá là gần nhau, nhưng mà mình cũng không gặp quá nhiều khó khăn trong việc thực hiện giải bài toán. Ấy lỗi rồi. Trong lúc giải đề mã đi tuần thì mình đã giải đề hơi nhanh. Do vậy mình đã có một chút mất phương hướng dẫn tới việc mình đi vào đường cụt và mình buộc phải bắt đầu lại từ đầu. Ở cái phần thi thứ hai thì bạn Hoàng Hiệp vẫn giữ được phong độ tốt, còn bạn Huy Hoàng thì rất là tiếc khi mà bạn ấy vẫn đi nhầm vào cái nước đi đã từng. Tâm lý của bạn Huy Hoàng ngày hôm nay có vẻ không được ổn lắm.
chỉ cần các bạn sai một đơn vị thôi chẳng hạn thì là coi như cái phần mã đi tuần của bạn bỏ đi hoàn toàn. Cho nên là cái phần đấy là các bạn phải giữ cho mình một cái đầu thật là lạnh để các bạn có thể giải được ra con số chính xác nhất. Tại vì ví dụ như quân mã nha, nó đi vào góc thì nó rất khó, là một khi mà nó đi vào góc nhiều lúc nó chỉ còn đúng có mỗi một ô để nó thoát ra ngoài thôi. Cũng khá là tiếc khi mình đã quá vội vàng trong việc giải đề. Do vậy sau khi bắt đầu lại từ đầu thì mình đã quyết định làm chậm lại và đảm bảo độ chính xác một cách kỹ càng hơn. Ở lượt đấu thứ hai thì tôi phát hiện ra là Hoàng Hiệp có sự điềm tĩnh hơn, và từ đó mày ấy phát huy được những cái năng lực như là sự nhanh nhẹn này, sự hoạt bát này, chiến thuật của mình cũng tốt hơn trong cái lượt đấu thứ hai. Gần hết rồi đấy. Còn có hai ô nữa. Xong rồi. Quý vị và các bạn thân mến, hai bạn đã hoàn thành bài thi thứ hai của mình. Và vẫn là Hoàng Hiệp, thưa quý vị, người bấm chuông đầu tiên với thành tích là 10 phút 14 giây. Và Huy Hoàng theo sau đó là 13 phút 40 giây, cũng cách nhau chỉ có 3 phút mà thôi. Thật sự đáng kinh ngạc. Một tràng pháo tay cho cả hai đấu thủ. Vâng, vẫn những giọt mồ hôi rơi rất nghiêm túc trong bài thi của mình, với chiếc tay áo đã được sắn kỹ lưỡng và tháo luôn cái áo vương víu lúc nãy. Và vâng, vẫn cái nụ cười không biết nguyên nhân và ý nghĩa của nó từ gương mặt của Huy Hoàng. Vâng, bây giờ đầu tiên sẽ sổ cái phần logic tung hoành. Mời quý vị cùng xem qua. Trong dãy số hồng ngang, cái dấu chấm hỏi của nó khi mình tính ra thì mình sẽ coi cái con số đó là số tổng của cái bảng mã đi tuần. Như vậy, đáp án của chương trình là 828. Đáp án của hai bạn là không thể chính xác hơn. 828. Quy luật của giải này là gì Hoàng Hiệp? Dạ, thì giải này chia thành hai giải. Thì số 828 sẽ thuộc giải thứ hai. Nó là 276, 460, 644 và 828 là cứ cộng lên 184 là sẽ được. Rồi còn cái phần còn lại? Phần còn lại thì mình phải loại trừ ra, nó không thuộc quy luật đó. Thực ra là cái dãy thứ hai vẫn có quy luật đấy ạ. Có quy luật. Đó là số trên hơn số dưới 192 đơn vị ạ. 768 trừ 192 bằng 576 ạ. 576 trừ 192 bằng 384 và 384 trừ 192 bằng 192 ạ. Nhưng vẫn đúng. Cái dãy còn lại nó vẫn có quy luật của nó. Vâng. Thưa quý vị, và Huy Hoàng đã tìm ra được quy luật đó. Một tràng pháo tay cho Huy Hoàng. Em vẫn rất là đỉnh. Cái tiếp theo chúng ta cần tìm là cái giá trị cho cái điểm đầu tiên mà con ngựa nó phải đi trong cái bàn cờ. Và đó là màu xám dọc đến từ nhà báo Lê Văn Sâm. Đáp án của chương trình là 27. Và đáp án của hai bạn là 27. Tuyệt vời. Huy Hoàng ơi, quy luật của nó là gì em? Đây là dãy lập phương của các số tự nhiên liên tiếp ạ. Đầu tiên là 3 mũ 3, tiếp theo là 4 mũ 3, tiếp theo là 5 mũ 3
Hôm nay 6 mũ 3, 7 mũ 3, 8 mũ 3 và 9 mũ 3. À, nó là lập phương của những cái con số liên tiếp. Dạ vâng. Rồi, bây giờ là cái điểm mà con ngựa nó phải kết thúc nè. Thì con ngựa nó phải kết thúc ở cái màu trong cái dãy số là xanh lá dọc. Đáp án của chương trình là $36. Đáp án của các bạn là $16. Nói về những cái dãy tung hoành này thì tôi tin chắc là hai bạn không ai sai cả. Cái đó là chắc chắn 100%. Hai con người này là cái này là như ăn cơm bữa rồi. Giải này quy luật gì em? Dạ, quy luật này là các số chẵn liên tiếp và bình phương lên. Ok, đồng ý. Như vậy là chúng ta đã tìm được 3 con số chúng ta cần tìm. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ giải mã đi tuần. Hãy cùng xem đáp án của Huy Hoàng. Wow, wow. Tuyệt đối thưa quý vị. Tuyệt vời. Một tràng pháo tay cho Huy Hoàng. Khi mở đáp án của mình trước và mình đúng hết tất cả các hàng ngang và hàng dọc thì mình có đôi chút thở phào nhẹ nhõm vì mình đã thật sự có thể hoàn thành được cái thử thách này. Lần thứ hai ta quyết không sai lầm, vẫn giữ được phong độ đỉnh cao. Hãy đến với anh chàng liều ăn nhiều. Hãy để xem là cái lần này chiến thuật của anh ta có giúp cho anh ta hay không. Cùng theo dõi. Ui giời ơi. Ui giời ơi. Cực kỳ thuyết phục thưa quý vị. Và xin long trọng tuyên bố người chiến thắng ở phần thi này là Hoàng Hiệp. Wow, vâng thưa quý vị, quá tuyệt vời. Với lần thi thứ hai thì hai bạn đã thật sự khẳng định được thái độ và phong độ của mình thưa quý vị. Rất tự tin, rất quyết đoán và cực kỳ chắc chắn với từng đáp án một. Em có suy nghĩ gì về phần thi này? Em vẫn thấy bình thường thôi ạ. Tôi thèm một lúc nào đó tôi thấy được sự bất thường của Huy Hoàng. Tôi không biết lúc đó nó sẽ như thế nào. Còn em thấy thế nào?
Em cảm thấy em may mắn. Anh Huy Hoàng là một người cực kỳ chắc chắn luôn. Nếu mà để anh bấm trước thì chắc chắn là cơ hội của em sẽ kết thúc, nên là em sẽ tìm mọi cách để bấm nhanh hơn. Mà khi đề 1 mở ra em sai, có nghĩa là tại vì em đã quá tri cầu về cái độ tốc độ mà quên đi chính xác, thì em nghĩ là lúc đó là em hết rồi. Không ngờ là em lại may mắn có cơ hội làm lại lần thứ 2. Không biết vì cái lý do gì mà cái lần đầu tiên em lại tính sai cái đường dọc của cái bảng Mai Đi Tuần? Em có một chút gọi là hơi đi lệch so với cái phương án ban đầu của em ấy. Cho nên là sau khi mà em đã đi chệch ra như thế rồi, em quên mất là em đã điền các số ở vị trí như thế nào. Tại vì nó còn phải phụ thuộc vào cái trí nhớ ngắn hạn của mình nữa, là mình đi con ngựa đó là đi cái nước nào rồi mình phải nhớ. Vâng. Xin hỏi cảm xúc của anh Sâm với phần thi vừa rồi. Đầu tiên thì tôi chúc mừng hai bạn đã đến đích đều chính xác như nhau. Tôi xem hai bạn thi, và một bạn là 10 phút 14 giây, một bạn 13 phút 40 giây. Nhưng mà cả hai bạn đều đến cái đích cuối cùng là đáp án đúng cả ngang cả dọc, tất tần tật đúng 100%. Thì mới thấy rằng đây có thể là một cái thông điệp, một cái lời khuyên cho tất cả các bạn trẻ bây giờ. Người ta hay nói là mọi con đường đều dẫn đến thành Rome. Đến một cái đích có thể của cuộc đời này có thể có rất nhiều con đường, có nhiều sự lựa chọn. Miễn sao chúng ta hãy tự tin vào chính mình và chúng ta sẽ đến cái đích mà mình cần đến. Chúc mừng hai cháu. Cảm ơn hai cháu rất nhiều. Đây là một trận đấu tuyệt vời và tôi nghĩ rằng nó xứng đáng là trận cuối cùng để khép lại cái mùa 2 siêu trí tuệ Việt Nam. Majesty. Trước hết là cảm ơn cái phần thi của các em đã giúp cho anh được tạo thêm nhiều nếp nhăn trên não hơn. Thực sự thì khi mà đến đây anh chưa chuẩn bị sẵn tâm lý để có thể nhìn thấy cái phần thi như thế này đến từ mọi người. Thực sự là nó quá thuyết phục đối với một người làm một cái ngành nghề không liên quan gì đến con số như anh. Các bạn là những người nghệ sĩ sử dụng trí tuệ để thuyết phục những người xem như là mình ở dưới sân khấu. Xin mời anh Dương Anh Vũ ạ. Đây là một trận đấu đẹp, rất đẹp. Nó đẹp là bởi vì hai người đều hoàn thành một cách xuất sắc và đúng từng ly từng tí cái đề do chương trình đưa ra. Em thắng đẹp, em đi về cũng cực kỳ đẹp. Đó là cái cách mà anh cực kỳ thích ở các em. Tuyệt vời. Rất đẹp mắt. Và rõ ràng là cái thái độ của họ biểu hiện cho nhau cũng đẹp. Thưa quý vị, những cái người văn minh, lịch sự, tôn trọng lẫn nhau và cực kỳ chắc chắn trong phần thi của mình. Và thắng cũng không quá vui, thua cũng không quá buồn. Tôi nhân đây tôi vừa mới khoe với lại anh Dương Anh Vũ rất là tình cờ đó. Chúng ta đang ngồi ở trong cuộc thi này. Thì tôi nhận được một cái tin nhắn của một số rất lạ. Một cái bạn mà tôi xin trích đọc này. Nó có liên quan tới các bạn đây. Con chào chú Sâm, con tên là Ngọc Bích. Con có một việc muốn thưa chuyện với chú. Mẹ con tên là Teresa Đỗ, đã 80 tuổi. Mấy bữa nay mẹ con muốn email cho chú nhưng máy bị hư. Khi nào thuận tiện cho chú thì chú cho con biết để con thưa chuyện với chú. Mẹ con muốn tài trợ cho mấy em trong chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Con cảm ơn chú. Đây là cái tin tôi vừa nhận được. Thì mới thấy rằng thế này. Ban đêm khi tôi đọc cho anh Dương Anh Vũ thì anh Dương Anh Vũ anh nói là anh bật ngay ra một câu với tôi. Anh bảo không yêu quý bọn này thì yêu quý ai nữa, không trân trọng bọn này thì trân trọng ai. Và các nhà tài trợ mà không tài trợ cho những cái siêu tài năng này thì tập còn tài trợ cho ai xứng đáng hơn. Tôi chúc mừng tất cả các siêu trí tuệ Việt Nam của mùa 1 và mùa 2. Đây là cái tin tôi mới nhận được, vừa mới nhận được. Vâng. Và tôi khẳng định đó là một tin nhắn đẹp, rất đẹp, đang nhân rộng cái tình yêu thương và dành sự ưu ái cho những người mang đến chất xám cho người Việt chúng ta. Và có lẽ là tôi xin phép là sau đó tôi xin email của chương trình siêu trí tuệ để gửi cho bạn này để, để gia đình liên hệ trực tiếp. Xin cảm ơn anh Sâm rất nhiều với sự chia sẻ này ạ. Anh Nam, anh nghĩ sao về hai đấu sĩ của chúng ta? Tôi cảm thấy là tôi lặng ngôn trước những gì mà các bạn thể hiện ở trên này, kể cả về siêu trí tuệ, kể cả về mặt tinh thần và sự tôn trọng lẫn nhau. Cảm ơn các bạn. Còn riêng tôi thì tôi chỉ xin mượn một từ của anh Nam đã nói từ đầu mùa 2. Và tôi cũng kết thúc mùa 2 với cái câu này, thưa quý vị. Đây là những con người luôn luôn tạo ra những điều khủng hoảng cho khán giả. Vâng, và một lần nữa anh cảm ơn Hoàng Hiệp đã đến đây để mang đến cho mọi người một cảm xúc rất là vỡ òa về một tài năng cực kỳ trẻ tuổi, quyết đoán, thông minh, liều lĩnh nhưng chắc chắn. Em sẽ còn thành công rất nhiều nữa. Anh chúc em thành công trong cuộc sống của em. Còn em là một nhân vật tuyệt vời và thú vị. Anh nghĩ là nếu như trời có sập xuống thì em cũng nghĩ là thôi có cái mền để đắp thôi chứ chẳng có gì nguy hiểm cả. Đúng không ạ? Đúng không ạ? Nên cũng chẳng có gì nguy hiểm cả. Nên anh nghĩ rằng là những cái người như em trong cuộc sống này hiện nay rất là hiếm có. Tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến.
Thế giới có di chuyển, nhưng em sẽ đứng rất vững để quan sát mọi thứ. Và anh chúc cho em thật bình tĩnh trong cuộc sống của em. Nó cũng sẽ vững vàng như tinh thần em đến với cuộc thi. Em có thể nói với anh Hoàng câu năm nay em 19 tuổi. Thực sự là em rất ngưỡng mộ những gì mà anh Huy Hoàng làm được khi anh 19 tuổi. Đó chính là mang về điểm cho Việt Nam trong vòng giao hữu quốc tế. Và em thật sự là ngưỡng mộ anh ấy. Anh có thể ôm anh ấy một lần. Ôm ngay. Cảm ơn hai em, rất tốt. Quý vị và các bạn thân mến, đây là trận đấu cuối cùng của mùa 2 và chúng tôi sẽ còn một màn trao giải để vinh danh cho những đối thủ tuyệt vời của siêu trí tuệ Việt Nam cả hai mùa. Sau vài phút giải lao, quý vị đừng bỏ lỡ cái tiết mục đặc biệt này nhé. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. Đón xem Số Độc Đắc lúc 20 giờ thứ 5 và thứ 6 hàng tuần chỉ có trên HTV2 V-Channel. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, chúng ta đã chứng kiến những trận đấu đầy kịch tính nhưng cũng đầy sự tự hào cho những bộ óc đến từ Việt Nam. Một lần nữa, chúng ta gặp lại tất cả những gương mặt ưu tú nhất của siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời. Thưa quý vị, Nhật Thịnh, Việt Hoàng, Thục Nữ, Hoàng Hiệp, Huy Hoàng, Đức Giang và Tuấn Phi. Thưa quý vị, và các bạn thân mến, ngày hôm nay giải thưởng của nhà tài trợ chính mì ba miền sẽ là giải thưởng trí tuệ Việt 3 miền với tổng trị giá giải thưởng lên đến 300 triệu đồng cho 3 người chiến thắng, mỗi người là hiện kim 100 triệu đồng cùng với bộ sản phẩm 3 miền tinh túy ẩm thực Việt. Bên cạnh đó thì nhà tài trợ chính Sting Vị Cà Phê Mới cũng sẽ trao tặng một giải đặc biệt duy nhất cho một người mà có cái phần trình diễn ấn tượng cũng như là những sự nỗ lực hết mình trong suốt hành trình cùng với siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 trị giá 150 triệu đồng hiện kim. Quý vị và các bạn thân mến, và nhà tài trợ chính mì ba miền cũng đặc biệt muốn dành tặng những giải thưởng phụ cho những người ngày hôm nay chưa may mắn chiến thắng nhưng mà thật sự gây ấn tượng với chương trình. Đầu tiên là một bạn nam, là một người đã rất ấn tượng ở mùa 1 và anh ta có một chiến thắng suýt sao với đối thủ của mình, vẫn hiên ngang ngẩng cao đầu. Thưa quý vị, xin chúc mừng giải thưởng 50 triệu đồng đầu tiên dành cho Huy Hoàng. Và giải thưởng thứ hai đó là người phụ nữ duy nhất, bạn Thục Nữ. Thưa quý vị, và xin mời giám khảo khoa học Trần Thành Nam sẽ lên trao tặng giải thưởng này cho hai bạn. Thưa quý vị, bên cạnh đó cũng có 2 giải thưởng nữa mà đơn vị tổ chức, đó là V-Channel, muốn gửi tặng cho các đấu thủ đã đến đây nhưng mà không may mắn nhận được giải thưởng. Và thưa quý vị, mỗi giải thưởng trị giá 30 triệu hiện kim sẽ đến với Nhật Thịnh và Tuấn Phi. Chúc cho các bạn thật thành công trong sự nghiệp tương lai cũng như là cảm ơn sự nỗ lực của các bạn cho chương trình từ đầu đến giờ. Quý vị và các bạn thân mến, 3 nhân vật đã chiến thắng thực sự thuyết phục trong 3 trận đấu suốt 2 tuần phát sóng. Một lần nữa một tràng pháo tay nồng nhiệt cho Việt Hoàng, Hoàng Hiệp và Đức Giang. Chúc mừng các bạn là những người chiến thắng cuối cùng ở siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Và xin mời 3 vị giám khảo Trần Thành Nam, Dương Anh Vũ và Lại Văn Sâm sẽ gửi tặng chiếc cúp danh dự cho 3 bạn. Xin mời.
Mời các em bước lên đài vinh quang của mình. Xin mời. Ngồi trong bóng tối, nhìn thời gian trôi dài, là tôi thấy tôi từng như thế. Và bây giờ chúng tôi xin mời ca sĩ Just Tati sẽ đại diện cho nhà tài trợ chính Mì Ba Miền lên trao 3 giải thưởng với tổng giá trị là 300 triệu hiện kim, mỗi giải trị giá 100 triệu cùng với bộ sản phẩm Ba Miền tinh túy ẩm thực Việt. Xin mời. Con tim tôi muốn sẽ chứng minh thấy bằng điều kỳ diệu trong tôi. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ nhớ tình. Tôi đây thật phi thường. Và bên cạnh 3 giải thưởng này vẫn còn một giải thưởng đặc biệt đến từ nhà tài trợ chính Sting Vị Cà Phê Mới. Chúng tôi xin mời nhà báo Lại Văn Sâm sẽ đại diện cho chương trình gửi tặng giải thưởng này cho một thí sinh duy nhất. Đây là người đã có những phần trình diễn ấn tượng, cực kỳ ngoạn mục và đặc biệt là những cống hiến, những nỗ lực của bạn trong suốt quá trình từ đầu đến giờ để chúng tôi gửi tặng cho bạn giải thưởng 150 triệu hiện kim. Và xin chúc mừng thí sinh duy nhất nhận được giải thưởng này, đó là Đức Giang. Xin chúc mừng. Xin mời anh Sam ạ. Chân nhau về chẳng dám đi xa, sợ khi vấp té tôi chẳng thể bước qua. Và bây giờ hôm nay tôi đứng đây để theo lời con tim tôi muốn sẽ chứng minh thấy bằng điều kỳ diệu trong tôi. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Xin chúc mừng Đức Giang. Tôi như một bó hương dương khi ánh sáng chiếu vào rạng ngời như ánh sao. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là một mùa siêu trí tuệ Việt Nam tuyệt vời nữa đã khép lại, thưa quý vị. Đây là những gương mặt ưu tú nhất của mùa giải năm nay. Và tôi thật sự muốn các vị giám khảo trước khi chia tay sẽ dành một chút tình cảm, những lời chia sẻ và cảm xúc của quý vị gửi tặng cho các bạn, cũng như nói với khán giả truyền hình, những ai đã tin yêu theo dõi chương trình của chúng ta. Xin mời anh Nam bắt đầu ạ. Tôi tự hào về các bạn, yêu quý các bạn, và đây đại diện cho sức trẻ. Mong các bạn sẽ mạnh mẽ vươn cao hơn nữa trong những năm tiếp theo của siêu trí tuệ Việt Nam. Xem những cái phần trình diễn đến từ các em đã là một cái truyền cảm hứng lớn nhất cho Chastity trong buổi ngày hôm nay rồi. Các em là những người quá xứng đáng để ươm mầm cho những cái lứa về sau này, để khẳng định là Việt Nam chúng ta là những người thực sự giỏi về tri thức và trí tuệ. Cảm ơn các em. Sự thể hiện của các em ngày hôm nay đó chính là món quà lớn cho anh và cho cả ekip. Lời cảm ơn này là để anh gửi cho bác Sâm. Trước khi mùa 2 diễn ra, anh đã nhỡ hứa với bác Sâm là thí sinh mùa 2 sẽ rất tuyệt vời. Và nhờ các em đã chứng minh được các em tuyệt vời, cho nên anh đã giữ đúng lời hứa với bác Sâm. Trong người tôi là một niềm tự hào. Tự hào bởi vì tôi cũng là một phần của gia đình siêu trí tuệ Việt Nam từ mùa 1 đến mùa 2. Tự hào vì trước mắt tôi là những người bạn trẻ mà chúng tôi vô cùng tin yêu. Và cuối cùng tôi tự hào vì tôi là người Việt Nam cùng với các bạn. Và cũng nhân dịp này thì tôi rất muốn bày tỏ một cái nguyện vọng, có thể là của cá nhân tôi, có thể của rất nhiều người, có thể của chính cả các bạn nữa, là ước gì các bạn được tạo mọi cái cơ hội, mọi cái điều kiện
để có thể cống hiến hết cái tài năng của các bạn. Các bạn là những người Việt Nam và sẽ mang lại cái niềm tự hào vinh dự cho đất nước Việt Nam chúng ta. Tôi cảm ơn tất cả các bạn, tôi yêu tất cả các bạn rất nhiều. Xin cho phép chúng tôi gửi lời chào tạm biệt và sự tri ân sâu sắc từ tận trái tim của chúng tôi đến với tất cả những khán giả đã yêu thương và theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam. Và tôi nói thật với quý vị là những khán giả tuyệt vời của đất nước này vì đã chọn xem một chương trình mang đến giá trị tốt đẹp cho cái xã hội này. Xin cảm ơn hai nhà tài trợ chính đã đồng hành cùng với chúng tôi, giúp chúng tôi tạo được điều kiện tốt nhất để thực hiện một siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 đầy tự hào. Xin cảm ơn nhà tài trợ mì Ba Miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Và cảm ơn nhà tài trợ Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam do V-Channel thực hiện. Chương trình được phát sóng trên HTV2 V-Channel cũng như được phát sóng trên siêu ứng dụng Vion. Vion không thể rời mắt. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Độc quyền trên Vion, Thượng Dương Cuốn, phát sóng vào lúc 22 giờ thứ hai, 3, 4 hàng tuần.